Hai người này đang bất tỉnh nhân sự trong buồng lạnh, bỗng được một ông lão tiêm một thứ gì đó lên hai người họ. Nhờ vậy mà cả hai đã tỉnh lại sau cơn mê. Chàng trai liền nhanh chóng ra ngoài thì loạng choạng trước sự thay đổi của mọi thứ khiến anh ngất đi. Gia đình đi tới gặp thì bất ngờ thay đứa em trai và những người khác trong gia đình già đi rất nhiều, chỉ có anh là trẻ mãi không già. Cô gái cũng không khá khẩm hơn là bao, cơ thể yếu ớt quay về tìm gia đình nhưng không còn ai ở đây cả. Cô lên phường báo cảnh sát thì mọi người ở đây mới nhận ra cô đã 43 tuổi. Cả nam chính và nữ chính đều đã lớn tuổi, vậy đâu là lý do gì khiến họ trẻ mãi không già như thế? Nơi này có nhiều người đang nằm trong một cỗ máy kỳ lạ. Tại đây một người đàn ông đang điều chỉnh các thông số của chiếc máy kia. Bên trong đó gồm có hai người nam và nữ nằm bất tỉnh nhân sự và có lẽ họ đang trong quá trình ngủ đông. Buồng kín dần đóng băng và giấc ngủ của họ bắt đầu dự tính chỉ cho họ ngủ đông một ngày để thử nghiệm thôi. Thế nhưng tối đó vị giáo sư tiến hành dự án lại bất ngờ xảy ra sự cố ngoài ý muốn do một thế lực nào đó cố tình hãm hại. Ở phòng thí nghiệm, dự án ngủ đông cũng sắp hết thời gian nhưng giáo sư thì vẫn chưa quay lại. Anh quản lý không biết xử lý như nào nên liền tìm cách rồi dập luôn cầu giao điện. Ma Dong Chan là một vị đạo diễn trẻ tuổi có đầy đủ kinh nghiệm và kiến thức lớn và đứng đầu ở Meta hiện tại. Hôm nay anh đang đi tới một phòng thí nghiệm bí mật, nơi này có chứa nhiều khoang kỳ lạ vô cùng. Anh đến đây để cùng các nhà khoa học trao đổi về dự án cho con người ngủ đông và tạo ra một thế giới tốt đẹp hơn. Anh đây vốn có tiền và muốn sống một đời đầy trải nghiệm, nên Dong Chan đã quyết định sẽ đưa chính bản thân vào cuộc thử nghiệm. Giáo sư bắt đầu bật công tắc máy móc khởi động, nhìn rất chi là xịn sò, đưa Dong Chan cùng những đối tượng khác chính thức bước vào quá trình đông lạnh. Sau đó một anh cameraman thuộc đoàn làm phim của Dong Chan để ghi lại quá trình này, kèm luôn thuyết trình về sự thành công của dự án trong tương lai. Có 6 người đăng ký tham gia cuộc khảo nghiệm lần này và tất cả đều được bảo mật thông tin cá nhân của mình. Họ sẽ ở đây nằm và mất đi ý thức trong vòng 24 giờ. Bên cạnh nam chính thì còn có Miza là nữ chính xinh đẹp ngày hôm nay. Để biết nguồn cơ câu chuyện này như nào thì phải quay lại vài ngày trước. Mizan đang ca hát trong phòng thì nhận được cuộc điện thoại báo cô đã trượt phỏng vấn cuộc thi tuyển chọn ca sĩ. Nghe điều đó khiến Mizan vô cùng tuyệt vọng vô cùng. Công việc hiện tại của cô là diễn viên, đang ngồi ăn với gia đình thì được đoàn phim gọi đi quay gấp. Đến trường quay ta gặp lại Dong Chan, anh là đạo diễn cho chương trình giải trí thực tế. Còn Mizan chỉ là mang tiếng là diễn viên tranh xả nhưng thật ra cô chỉ là diễn viên đóng thế cho cảnh quay nguy hiểm. Khi máy bấm sẵn sàng thì thiết bị hỗ trợ bắn Mizan bay lên cao 10 mét rất hoành tráng rồi đáp xuống mặt nước bằng mông. Cảnh quay diễn ra thuận lợi, thành công hơn mong đợi rất nhiều. Vì chương trình thực tế giải trí này mà anh đạo diễn trẻ Dong Chan đạt được giải thưởng cao trong liên hoan phim truyền hình. Lúc lên bục phát biểu và nhận giải, anh biểu đạt lòng biết ơn của mình với đoàn làm phim và đặc biệt gửi lời cảm ơn sâu sắc đến người bạn gái Na Ha Yeong đã luôn ở phía sau âm thầm ủng hộ anh trong thời gian qua. Cô ấy cũng hãnh diện bước lên nắm lấy tay anh và cảm nhận cái ánh hào quang rực rỡ đầy sắc màu này. Lễ trao giải kết thúc, Dong Chan đã tiết lộ với bạn gái về thí nghiệm ngủ đông đầy vĩ mô của anh sắp tham gia. Do không muốn anh trở thành chuột bạch thí nghiệm nên cô đã kịch liệt phản đối bạn trai mình. Nhưng Dong Chan một lời đã định, anh cho Na Ha Yeong xem video các nhà khoa học đã thành công ở loài cá heo, thuyết phục cô dự án đã thành công và thử nghiệm ở con người cũng sẽ thành công. Đồng thời cũng tiết lộ bản thân anh phải mời thêm một người phụ nữ tham gia cùng, để dự án xuất hiện trước công chúng sẽ thêm phần đáng tin cậy. Và Mizan, cô diễn viên đóng thế kia, đã là người được nam chính chọn. Đừng nhìn cô ấy như vậy mà khinh thường, là một cô gái rất tài năng và mạnh mẽ đến nỗi có thể kéo được cả một chiếc ô tô to. Rất nhanh phó đạo diễn đã đến để mời Mizan tham gia chương trình thực tế về thí nghiệm đông lạnh con người. Mục đích là để phát triển nền điện ảnh nước nhà. Nhưng khi nghe đến kịch bản là phải để bản thân mất ý thức 24 giờ, Mizan kịch liệt phản đối không đồng ý. Nhưng khi nghe phó đạo diễn nói cát xê là 5 triệu won thì cô liền bị đồng tiền kiểm soát ý thức. Cô bắt đầu xem đoạn video thí nghiệm về loài cá heo để lấy niềm tin. Sau đó chính giáo sư đã giải thích cho nữ chính hiểu quy chế hoạt động của thí nghiệm ngủ đông lần này. Đó chính là một hỗn hợp chống đông được ông chiết xuất thành công từ loài cá ở Nam Cực. Cô chăm chú nghe ông ta giải thích nhưng không hề hiểu gì. Nhưng với giác quan người phụ nữ thì cô cảm thấy cuộc khảo thí này chắc chắn sẽ xảy ra chuyện, nên Mizan đã lập tức quay xe không muốn tham gia. Nhưng khi ra về con số cát xê khủng lồ cứ ve vãn trong đầu của cô, nên thay vì tin vào khoa học thì cô lại chọn niềm tin vào tâm linh. Khi nghe được cát xê khủng, ngay cả bà Đồng cũng thúc giục cô hãy mau tham gia. Dù có hay không thì nữ chính vẫn chưa chọn được nên là cứ đi chơi với bạn trai của mình cho vui vẻ. Trước cô cùng anh người yêu đến rạp chiếu xem phim, không ngờ cặp đôi Dong Chan và bạn gái cũng đến đây xem phim. Cả hai ngồi gần nhau nhưng không biết sự xuất hiện của đối phương vì họ đều đã có nửa riêng của mình. Bộ phim kết thúc, anh bạn trai dẫn Mizan về nhà, đến trước cửa anh ta bắt đầu dụ dỗ cô cho hôn môi. Nhưng chưa kịp trao nụ hôn nồng cháy thì đã thấy cậu em của nữ chính đứng ở trước cửa mồm đầy tương ớt. Anh bạn trai kia thấy thế cũng sợ hãi ngã rồi 36 kế chuồn là thượng sách. Bên phía khác, Dong Chan và bạn gái cũng bắt đầu có những tiếng cãi cọ về thí nghiệm vô tri kia. Cô vẫn một mực khuyên anh không nên tham gia, nhưng dù khuyên thế nào thì anh bạn trai cứng đầu cũng không thay đổi quyết định của bản thân. Thấy hết phương cứu chữa nên cô đành trao cho nam chính một nụ hôn và chúc anh bình an trở về bên cô. Được bạn gái ủng hộ mình hết mức, nam chính sau đó đã đeo lên tay cô chiếc nhẫn cầu hôn người bạn gái, nhằm khẳng định tình yêu chân thành của mình dành cho cô. Hôm sau, Ma Dong Chan đến gặp cục trưởng đài truyền hình và thuyết phục ông ta chấp nhận dự án thực tế này của mình. Ông ta nghe xong thì liền chối từ, nhưng nghe Ma Dong Chan nói dự án này sẽ ghi tên họ vào lịch sử phim ảnh Hàn Quốc, nghe cũng đê mê nên ông liền xoay chuyển 360 độ và đồng ý dự án mạo hiểm này. Trong lúc đó, Mizan đang đi chụp ảnh dã ngoại cùng hai cô bạn thân.
Lúc chụp ảnh cô vô tình phát hiện thằng bạn trai của mình đang gian díu díu mập mờ cùng Tiểu Tam. Cô mất quyền kiểm soát tức tốc chạy đuổi đến bờ sông, không may đụng trúng Dong Chan và trợ lý cũng đang ở đây. Nữ chính hừng hực sát khí cùng bạn thân mặc áo phao đạp vịt chạy ra giữa sông làm tên bạn trai hốt hoảng. Hai bên đuổi nhau rất kịch liệt trên sông. Khi đã đến gần, Mizan liền bay lên rồi vô ảnh cước mình vào mặt tên bạn trai khiến hắn lộn mèo luôn xuống sông. Dong Chan ở trên bờ hóng drama thì đánh giá rất cao sự mạnh mẽ của cô gái này. Đây chính là viên ngọc thô mà anh đang tìm kiếm và nhất định phải thuyết phục được cô ta tham gia dự án của mình. Ngay sau đó cả đám cùng đến đồn cảnh sát giải quyết mâu thuẫn. Tên bạn trai Mizan thấy thế mà lại trắng trợn muốn chiếm thế thượng phong và nói lời chia tay với nữ chính. Ngày hôm sau, Dong Chan rủ Mizan đi dạo để thuyết phục cô tham gia dự án. Lưỡi không xương trăm đường lắt léo của anh đạo diễn đã khiến Mizan bắt đầu động lòng. Cô nhớ lại một lần đang hốt hoảng đi tìm em trai thì thấy cậu bé bị người ta cột vào cây cột điện. Do cậu bị mắc chứng tự kỷ nên thường xuyên bị bạn bè bắt nạt. Là một người chị đầy tình thương thì cô rất lo lắng cho cậu em ngốc của mình. Thế nên cô muốn lo cho em một cuộc sống tốt hơn, mà gia đình hiện tại nghèo quá, vậy nên cô đã chủ động đến tìm Dong Chan. Sau đó đồng ý tham gia buổi thử nghiệm kia với anh. Lần này cùng anh quay lại cuộc thí nghiệm hiện tại, Mizan và Dong Chan đã trải qua 22 giờ mất ý thức và chỉ còn 2 tiếng nữa là thí nghiệm kết thúc, nhưng giáo sư lại vội vã lái xe ra ngoài mất. Không ngờ trên đường đi giáo sư đã bị một thế lực bí ẩn nhắm đến, khiến xe của giáo sư lộn nhào rồi bốc cháy tiễn ông về Tây Thiên Cực Lạc. Tại phòng thí nghiệm thời gian đóng băng đã hết nhưng giáo sư chưa về, khiến anh trợ lý còn ít kinh nghiệm hoảng loạn không biết phải làm sao. Thấy máy móc rung lắc dữ quá nên anh ta đã ngắt toàn bộ hệ thống điện khiến không gian chìm vào bóng tối. Vì cuộc thí nghiệm này là bí mật nên sau khi không thấy người thân của mình về, người nhà của đạo diễn cha đã báo cảnh sát. Một cuộc truy tìm diễn ra, mẹ nam chính gục ngã trước thông tin anh đã gặp nạn. Tại đài truyền hình, ông cục trưởng cũng vô cùng hoảng loạn. Ông ta đe dọa anh phó đạo diễn phải giữ im lặng về vụ việc lần này và nghĩ ra một lý do hợp lý để bịt miệng đám nhà báo. Sau đó cục trưởng thông báo cho bạn gái nam chính biết tình hình sự việc khiến cô rất sốc, rồi yêu cầu cô phải giữ kín chuyện này, làm theo những gì mà ông ta sắp xếp. Đổi lại ông ta sẽ ban cho cô ánh hào quang rực rỡ. Hóa ra đứng trước tiền tài danh lợi thì có lẽ tình yêu chẳng là cái chóa gì. Thế nên tối đó Na Ha Yeong đã đưa tin theo đúng những gì mà ông cục trưởng nói. Cô ta đổ dồn hết trách nhiệm cho nam chính ở nhà nữ chính. Em trai nghe tin trên TV thì vô cùng lo lắng cho chị. Nhớ chị nên cậu đã lấy chiếc còi mà chị gái tặng ra thổi. Cùng lúc đó ở phòng thí nghiệm, một viên cảnh sát đã bí mật đến điều tra. Thế nhưng mọi thứ đã được dọn sạch sẽ, không để lại chút vết tích gì. Hóa ra tất cả khoang ngủ đông và những con người trong đó đã được chuyển đến phòng thí nghiệm khác. Cùng lúc đó ở nhà, bố mẹ nữ chính cũng nhận được những bức ảnh con gái đang nằm trong khoang đông lạnh, cùng bức thư đe dọa không được tiết lộ hay làm ầm ĩ vụ này lên, nếu không tính mạng con gái họ khó lòng bảo toàn. Chớp mắt đã đến năm 2000, lúc này các bạn đồng trang lứa của Mizan đã tốt nghiệp đại học. Hai cô bạn thân ngồi xem lại những bức ảnh của họ nhưng thiếu mất đi Mizan. Họ rất nhớ cô ấy, nhưng lại không biết bạn mình còn sống hay không thì lại gặp tên bạn trai cũ của nữ chính. Thanh niên đang đi nghĩa vụ quân sự thì trốn ra vì nghe tin Mizan mất tích. Khi xác nhận từ miệng hai cô bạn thân thông tin này là thật thì anh ta khóc lóc đau đớn tự trách mình ngày trước hồ đồ. Chuyển cảnh bố mẹ nam chính cũng đang ra sức tìm kiếm con trai, họ cũng bán hết tài sản để phục vụ cho việc mở rộng tìm kiếm nam chính. Đúng là khi ta gặp nạn thì chỉ có bố mẹ lo, còn con người yêu thì chẳng thấy đâu. Đồng thời gia đình nữ chính cũng chuyển đi nơi khác vì nơi đây đã để lại cho họ quá nhiều đau thương mất mát. Nhiều năm trôi qua, bố mẹ của nam chính vẫn đi phát tờ rơi, nuôi hy vọng sẽ tìm thấy được anh. Hồ sơ vụ án của Dong Chan cũng đóng lại do quá hạn điều tra và được đưa vào kho lưu trữ mới. Sau đó thấm thoát 20 năm trôi qua, thời đại mới mọi thứ đã thay đổi. Anh phó đạo diễn đã lên chức đạo diễn nhưng vẫn làm dưới trướng ông cục trưởng. Ngày ngày nghe ông mắng cho muối mặt mà phần nô lệ tư bản nào dám nói nửa lời. Cô bạn gái ham vật chất thì ngày càng thành công với vai trò MC dẫn nhiều tin độc quyền hot. Còn anh trợ lý năm xưa của giáo sư vẫn làm tại viện nghiên cứu. Đang họp với sếp thì nhận được thông báo hệ thống ở phòng thí nghiệm báo động đỏ khiến anh hốt hoảng rời đi ngay. Ở phòng thí nghiệm, một ông già tóc dài bạc phơ đang đi loạng choạng bước đi đến phòng điều chế bắt đầu điều chế thuốc. Thì ra đó là ông giáo sư năm xưa vẫn chưa mất, thứ ống tiêm trong tay ông là thuốc giã đông mà công thức chỉ mình ông ta biết. Sau đó ông đi đến buồng thí nghiệm khởi động hệ thống bắt đầu giã đông, một lúc sau 2 chiếc kén được mở ra. Đó chính là Dong Chan và Mizan. Giáo sư lập tức tiêm vào người họ 2 liều thuốc, sau đó kiệt sức ngã xuống đất. Thuốc vào người đã có tác dụng, các dây thần kinh bắt đầu hồi sinh và họ lập tức bừng tỉnh. Mizan thức dậy đầu tiên, cô loạng choạng rời khỏi cái ngủ đông tìm sự trợ giúp nhưng không có ai, mà đầu thì đau như búa bổ nên đã ngất xỉu. Tiếp đó là đến Dong Chan bừng tỉnh không suy nghĩ nhiều, anh lập tức mặc đồ chạy ra thế giới bên ngoài. Thấy mọi thứ thay đổi quá nhiều, đầu óc quay cuồng nên ngất đi và được mọi người đưa đến bệnh viện. Các bác sĩ vô cùng bất ngờ vì thân nhiệt của nam chính chỉ có 31,5 độ. Trong khi đó ở phòng thí nghiệm, khi anh trợ lý nghiên cứu tìm đến đây thì phát hiện ra 2 cái ngủ đông đã được mở và ông giáo sư đang nằm ngất trên sàn. Còn Mizan đã tỉnh và xuất hiện ở trung tâm thành phố. Cô muốn lên xe buýt để về nhà nhưng bị sốc bởi giá vé đã tăng gấp 3 lần. Nhưng chú tài xế tốt bụng vẫn cho cô quá giang. Phía Dong Chan lúc này đã tỉnh nhưng cơ thể vẫn còn kiệt quệ vì mất sức. Anh nhờ bác sĩ gọi đến đài truyền hình và được 2 MC già nghe máy. Nam chính tức giận chửi 2 thằng trợ lý của mình vì đã dám bỏ anh lại, rồi ra lệnh cho họ lập tức đem máy quay đến ghi hình, khiến 2 MC vừa ngỡ ngàng vừa sợ hãi.
Họ lập tức báo cho gia đình nam chính, một lúc sau cả nhà liền tức tốc chạy đến bệnh viện. Họ không thể giữ nổi bình tĩnh khi nhìn thấy con trai vẫn sống sót xuất hiện trước mặt mình và vẫn còn trẻ ngon dai như thế. Thế nhưng nam chính nhìn gia đình mình ai cũng già và lạ lẫm nên bị dọa ngất luôn tại chỗ. Cùng lúc đó ông phó đạo diễn lập tức thông báo sự việc Dong Chan sống lại cho ông cục trưởng. Nghe tin này làm ông ta trợn tròn mắt kinh ngạc, lập tức phi về xem tình hình. Bên phía này nữ chính đã về được đến nhà mình, cô đập cửa gọi bố mẹ đến nỗi lôi luôn cả tay nắm cửa ra nhưng vẫn không ai trả lời. Khi cô bước vào trong nhà thì mới ngỡ ngàng vì đồ đạc đã được dọn đi hết. Khi nữ chính ra ngoài thì hàng xóm đã nói với cô rằng gia đình đó đột nhiên có một số tiền lớn nên đã dọn ra chung cư ở. Cô liền lôi điện thoại ra gọi điện cho mẹ, nhưng điện thoại đã hư nên chỉ đành đem đến tiệm để sửa. Nhân viên kinh ngạc nhìn chiếc điện thoại cổ này giờ vẫn có người dùng, nhưng nữ chính vẫn khăng khăng khẳng định mình chỉ mới mua điện thoại này 3 tháng trước. Thế nhưng cửa hàng của họ không có phụ tùng sửa chiếc điện thoại cũ này. Hết cách nữ chính đành đến cầu cứu cảnh sát tìm địa chỉ gia đình mình. Khi cảnh sát nhìn thấy những đồ vật cổ của cô gái thì vô cùng kinh ngạc. Và khi nhìn thấy chứng minh nhân dân biết được cô đã 44 tuổi thì càng kinh ngạc hơn nữa. Nhưng cuối cùng vẫn giúp cô tra trên hệ thống và tìm được số điện thoại hiện tại của mẹ cô. Thế nhưng không ai nghe máy nên nữ chính chỉ có thể để lại lời nhắn. Một lúc sau mẹ Mizan về đến nhà nghe được tin nhắn thoại thì vô cùng xúc động. Gia đình nữ chính lập tức đến đồn cảnh sát tìm nhưng Mizan đã rời đi. Cảnh sát cho biết cô đến trường đại học để gặp bạn. Cùng lúc này ở bệnh viện, ông cục trưởng và phó đạo diễn cũng đang cuống lên chạy đi tìm phòng bệnh của Dong Chan. Họ lo sợ việc mình che giấu và đổ hết tội lỗi cho nam chính sẽ bị anh phát hiện nên vô cùng sợ hãi. Lúc này Dong Chan đã tỉnh lại hội ngộ cùng người thân. Anh đơ người vì không hiểu tại sao mới sau một ngày mà mẹ đã già đi trông thấy. Còn em trai và em gái của anh thì như hai chú thím xa lạ. Ông cục trưởng và phó đạo diễn cũng rất sốc khi tái ngộ cùng với Dong Chan và thấy anh không hề già đi sau gần mấy chục năm, nhưng người sốc nhất vẫn chính là Dong Chan. Anh còn tưởng mình đang bị mấy người này chôn Việt Nam. Cùng lúc đó Mizan đang ngồi thẫn thờ, mệt mỏi vì di chứng của giấc ngủ dài, thì cô bất ngờ nhìn thấy tấm băng rôn trước mặt ghi 2019. Lúc này cô mới nhận ra mình đã ngủ đông 20 năm và hiện tại mọi thứ đều đã thay đổi. Phía bên này Dong Chan tại giường bệnh cũng phát hiện ra đây là 2019 và hiện tại cả hai người đã hơn 40 tuổi. Họ vô cùng sốc với sự thật này. Mizan bị choáng ngợp với sự thay đổi trước mặt. Quần áo và kiểu tóc, mọi thứ của sinh viên đều đã thay đổi. Gia đình nữ chính cũng đã đến trường và nhờ ban phát thanh tìm hộ con gái. Nam Tê không kìm được cảm xúc lập tức chạy ra ngoài tìm chị gái, vừa chạy vừa thổi chiếc còi năm xưa. Nghe thấy được thanh âm quen thuộc, Mizan lập tức có phản ứng liền chạy theo âm thanh đó. Cuối cùng hai chị em đã gặp được nhau, vừa nhìn nữ chính đã nhận ra khuôn mặt thân quen của em trai. Nam Tê cũng chạy đến ôm chầm lấy chị gái. Cả hai xúc động sau nhiều năm xa cách. Nam Tê cõng chị đi như cách mà chị đã từng cõng mình năm xưa. Cậu đã mạnh mẽ hơn và sẵn sàng bảo vệ chị gái của mình. Ở bệnh viện, Dong Chan vẫn chưa thể tin rằng 20 năm đã trôi qua. Mẹ nam chính tức giận túm lấy cổ áo trách móc phó đạo diễn và đài truyền hình đã bỏ mặc con trai mình không đi tìm kiếm, khiến ông cục trưởng đứng ở bên câm nín không dám cử động. Dong Chan nhờ em trai đưa mẹ đi. Sau khi mẹ đã đi xa, Dong Chan lại tiếp tục bị sốc bởi chiếc điện thoại mỏng dính đời mới của phó đạo diễn. Nam chính đã nhờ ông ta gọi đến số của nữ chính để hỏi tình hình nhưng không ai bắt máy. Ngay lập tức anh cùng phó đạo diễn đến nhà cô tìm nhưng không thấy ai. Vì chính mình năm xưa đã dụ dỗ cô ấy tham gia dự án này nên Dong Chan cảm thấy tự trách. Lúc này nữ chính đã cùng gia đình chuyển về nhà mới. Căn nhà sang trọng này chính là do số tiền năm xưa mà cô tham gia thí nghiệm đổi lấy. Nhìn căn phòng mà bố mẹ trang trí riêng cho mình, nữ chính vô cùng xúc động. Bao nhiêu năm qua họ vẫn chờ đợi cô trở về. Bên này Dong Chan cũng theo gia đình quay về nhà. Vào đến trong nhà anh mới biết bố mình đã mất. Cô em gái thì ly hôn, còn cậu em trai giờ đã lập gia đình và có một cô con gái nhỏ. Bên phía khác, tên bạn trai cặn bã năm xưa giờ cũng đã thành đạt và kết hôn với cô bạn thân Seong của nữ chính chỉ vì nhà cô ta giàu. Thì ra 20 năm trước mọi người vẫn không biết Mizan đã mất tích do gia đình cô không báo cảnh sát mà chỉ nghĩ cô ấy đã sang Mỹ sống. Khi ông chồng nhắc lại mối tình đầu là Mizan khiến Seong nổi máu ghen, lồng lộn chửi anh là thằng ăn bám nhà vợ. Sau đó hai người hai giường nạnh ai nấy ngủ. Ở chỗ của ông cục trưởng và phó đạo diễn, hai người mặt nhăn như khỉ, lo lắng về sự trở lại của Dong Chan. Năm xưa họ đã đổ hết tội lỗi lên đầu anh và giấu chuyện phòng thí nghiệm. Cộng thêm hiện giờ đối tượng thí nghiệm làm Mizan đã biến mất, nên hai ông cháu này đang điên đầu lo lắng, nghĩ cách tìm được Mizan và bịt miệng Dong Chan. Ở nhà gia đình, Dong Chan cũng đang ngồi lại với nhau thắc mắc vì diện mạo 20 năm không đổi của con trai. Còn nam chính thì đang ngồi ngắm lại ảnh của bố mình, đau lòng vì không được gặp ông lần cuối. Cảm xúc đang dâng trào thì thằng em trai xuất hiện khiến Dong Chan giật mình vì tưởng bố hiện hồn. Về mặt khác, Mizan đang ngồi xem lại cuốn nhật ký của em trai viết trong khoảng thời gian cô mất tích mà không kiềm được nước mắt. Trước tình cảm của em dành cho mình, cô cũng dần chấp nhận sự thật này. Thế nên sáng hôm sau Mizan đã trở nên tươi tỉnh. Trong bữa cơm cô đã nói với gia đình về quyết định sẽ đi học trở lại và sống một cuộc đời mới cho trọn vẹn hơn. Đến nam chính, anh quay trở lại phòng thí nghiệm thì gặp anh trợ lý giáo sư. Anh ta không bất ngờ gì lắm trước sự xuất hiện của nam chính, mà lập tức dẫn anh đến gặp vị giáo sư đang hôn mê. Dong Chan biết được 20 năm trước giáo sư gặp tai nạn, hai người trợ lý của ông đã thay ông tiếp tục duy trì dự án ngủ đông này và làm thông tin giả rằng giáo sư đã qua đời để bảo vệ tính mạng của ông khỏi thế lực bí ẩn. Họ cũng yêu cầu Dong Chan phải giữ bí mật vì hung thủ vẫn chưa bắt được. Nam chính đồng ý và quay trở lại đài truyền hình. Anh lập tức nhờ trợ lý sắp xếp cho mình một cuộc hẹn với cô bạn gái Na Ha Yeong.
Gặp lại người yêu năm xưa, cả hai xúc động không nói lên lời. Dong Chan bày tỏ sự hối hận của mình khi tham gia dự án đó, để giờ mối tình của họ phải trượt dài trên đường băng. Thời gian thế nhưng vẫn chưa thể chấp nhận sự thật này nên Na Ha-yeong đã đứng dậy rời đi. Cùng lúc đó Mi-jan cũng đến đài truyền hình trong sự tức giận. Ông phó đạo diễn vô cùng bất ngờ trước sự xuất hiện của cô nên mặt lại nhăn như khỉ. Gặp lại nam chính, Mi-jan liền chào anh bằng một cái tát chí mạng. Nữ chính tức giận đòi anh trả lại cho mình 20 năm thanh xuân. Nam chính liền kéo cô sang một bên nói chuyện. Mi-jan trách anh đã dụ dỗ mình tham gia cuộc thử nghiệm điên rồ này. Nhưng Dong Chan bày tỏ bản thân cũng không may mắn gì. Năm đó là do giáo sư bị người ta hại nên kéo theo họ cũng bị liên lụy theo. Cuối cùng họ kết luận tất cả lỗi lầm là do số phận, thế là hai người cùng khóc. Một người đã 44, còn người kia đã 52. Giờ đây họ không biết nên bắt đầu từ đâu, chật vật giữa thế giới đầy mới mẻ. Sau khi ra về, Mi-jan đến trường để đăng ký học lại, nhưng thật không ngờ tên bạn trai cũ của cô đang làm giáo sư giảng dạy tại đây. Thấy hình bóng của Mi-jan trong đám đông, anh ta vô cùng bất ngờ. Để chắc chắn hơn với suy đoán của mình, anh đã lén lút bám đuôi theo Mi-jan. Cuối cùng anh ta không thể tin vào mắt mình khi bạn gái cũ vẫn giữ nguyên vẻ thanh xuân phơi phới. Phía bên nam chính, anh đã quay lại nhà đài và yêu cầu ông cục trưởng cho mình tiếp tục tham gia sản xuất chương trình ngủ đông mà 20 năm trước anh đã bắt đầu nó. Anh không muốn công sức mà mình đánh đổi thanh xuân phải đổ sông đổ bể. Tất nhiên ông cục trưởng kịch liệt phản đối chuyện này. Thế nên nam chính uy hiếp ông ta mình sẽ bán thông tin về vụ ngủ đông này cho một nhà đài khác. Nghe lời này khiến ông ta sợ hãi mà tạm thời phải đồng ý cho qua chuyện. Ngày hôm sau, Dong Chan đã được khôi phục chức vụ, phó đạo diễn đã dẫn anh đi tham quan công ty. Giờ ông ta đã lên chức trưởng ban nên bắt đầu giao oai trước mặt nam chính. Bên phía Na Ha-yeong, cô rất muốn quay lại với nam chính như nhìn nhan sắc hiện tại của mình và nhớ lại giao dịch năm xưa với cục trưởng. Cô bắt đầu tự trách nhưng chuyện năm xưa cũng là do bản thân cô bất đắc dĩ mới phải làm vậy. Mặt khác, Mi-jan đã chạm mặt tay người yêu cũ năm xưa. Đối mặt anh ta mắc nghẹn không nói lên lời, vẫn không tin vào mắt mình rằng Mi-jan đã quay trở lại. Tuy nhiên nữ chính lại không nhận ra người đàn ông trước mắt nên đã bỏ đi luôn. Còn ở bên công ty, Na Ha-yeong cũng đến gặp và ngỏ lời muốn quay lại với Dong Chan, khiến anh nhất thời không biết nói làm sao. Tối đó ở nhà, Mi-jan thích thú mày mò chiếc laptop mới của mình. Cô tìm lại những email mà 20 năm qua chưa đọc. Và khi phát hiện ra những dòng tin nhắn mà hai cô bạn thân năm xưa vẫn liên tục gửi cho mình, nữ chính đã vô cùng cảm động tấm chân tình ấy. Sáng hôm sau, nữ chính nói với bố mẹ về việc mình sẽ tìm việc làm thêm để phụ giúp gia đình. Nhưng bố mẹ muốn cô hãy tận hưởng cuộc sống, vì nhờ vào số tiền năm xưa mà giờ đây bố mẹ kinh doanh khấm khá và gia đình cũng giàu rồi, nên không phải lo lắng cơm ăn áo mặc. Nhưng dù sao thì họ vẫn ủng hộ việc con gái tái hòa nhập cộng đồng. Ngay khi trở lại trường học, Mi-jan đã được một cậu nam sinh mời nước vì cô hợp gu của cậu ấy. Đó là những cô gái có phong cách ăn mặc đi ngược với thời đại. Giáo sư hôm nay lên lớp giảng dạy chính là Byung-sim. Khi phát hiện ra Mi-jan cũng ở đây, anh ta lại một lần nữa bất ngờ đến quỵ cả gối. Còn phía bên này, khi Dong Chan đến nhận công việc thì bị một thanh niên đồng nghiệp đến giở thói ma cũ bắt nạt ma mới. Ông này còn nói về thành tích làm được một bộ truyền hình thực tế giờ ẹc của mình để flash. Vừa hay phó đạo diễn đến nơi, hốt hoảng chạy đến cúi đầu chào nam chính, khiến ông ma cũ kia cũng biết chứng gặp phải đá rồi. Khi biết Dong Chan còn là tiền bối của trưởng ban thì cả đám ở đó kinh ngạc há hốc mồm. Trong cuộc họp ban mỗi tuần tổ chức một lần, trưởng ban trách mắng nhân viên về cách làm việc kém hiệu quả. Dong Chan liền đứng lên đưa các ý tưởng của mình, thế nhưng đó toàn là những ý tưởng lỗi thời từ 20 năm trước. Nhận ra điều này, nam chính mới biết mình đã out meta quá lâu rồi. Ngay sau đó, Mi-jan gọi điện đến yêu cầu đài truyền hình phải chịu trách nhiệm về vụ việc xảy ra của cô. Ông phó giám đốc không hiểu gì nhưng cũng lập tức chạy về báo tin này với cục trưởng. Thì ra năm xưa để thuyết phục Mi-jan tham gia dự án, cục trưởng đã viết một giấy cam kết đảm bảo tính mạng của cô. Giờ chính là lúc bản giấy cam kết phát huy hiệu lực, đòi lại công bằng và 20 năm thanh xuân cho nữ chính. Ở phòng thí nghiệm, giáo sư đã tỉnh lại. 20 năm trôi qua, mái tóc của ông đã mọc dài mượt như sân siêu. Giáo sư đang vô cùng thích bộ tóc này thì anh trợ lý đi vào hỏi ông tình hình thế nào. Nhưng giáo sư lại mất trí nhớ, tạm thời hỏi gì ông cũng không biết. Hai trợ lý phải tiến hành trị liệu cho giáo sư giúp ông khôi phục trí nhớ. Cuối cùng thì giáo sư vẫn cứ ngẩn ngơ như cũ ở đài truyền hình. Phó đạo diễn đang giúp nam chính coi tin tức để nắm bắt tình hình thế giới suốt 20 năm qua, nhằm giúp anh có thể có những content chất lượng phù hợp với meta hiện tại. Rất nhanh đã đến ngày Mi-jan gặp mặt đài truyền hình. Cô đưa ra bản cam kết mà ông cục trưởng năm xưa đã ký, còn có cả dấu vân tay. Cục trưởng muốn giải quyết trong êm đẹp, nhưng Mi-jan không đồng ý. Cô tính toán các chi phí mà họ phải trả cho cô trong 20 năm cuộc đời. Cái giá nhẹ nhàng lên đến 70 tỷ won, một con số lớn có bán cả đài truyền hình cũng không trả nổi. Vì vẫn chưa thể tìm được hướng giải quyết thỏa đáng cho hai bên nên cuộc đàm phán đành kết thúc. Dong Chan bắt buộc phải đưa Mi-jan về bằng con xe cũ của mình. Trên xe ô tô, cả hai lại tiếp tục nói về cuộc đời, nếu như không bị ngủ đông 20 năm thì giờ họ đã trở thành người như thế nào. Nhưng có một điều lạ là trên xe mở máy lạnh rất lạnh, thế mà cả hai lại cảm thấy bình thường. Đang nói chuyện thì con xe cổ của Yeong Cha đột nhiên giở trứng chớt máy giữa đường cùng. Lúc này ở chỗ Byung-sim, anh đang ngồi tưởng tượng cô gái mà mình nghĩ là Mi-jan thật ra là con của cô ấy. Còn Mi-jan thì đã qua đời trong vụ tai nạn trước. Lúc qua đời cô còn nói mình vẫn chưa thể quên được anh, càng nghĩ Byung-sim càng tự luyến. Ở bên khác, cô bạn thân còn lại đang chill tại nhà sau 20 năm bất ngờ nhận được tin nhắn của Mi-jan. Cô ta lập tức gọi điện thông báo cho cô bạn. Còn lại bên Mi-jan cũng đã nhận được tin nhắn phản hồi của bạn thân về một cuộc hội ngộ của ba người. Sáng hôm sau, ba người bạn tái ngộ đầy háo hức, họ ôm nhau nhảy vòng vòng.
Hai cô bạn tưởng Mizan đã định cư luôn bên Mỹ và thắc mắc vì sao vẻ bề ngoài của cô vẫn không hề thay đổi. Nhưng Mizan nhanh chóng nói ra chủ đề khác. Cùng lúc này Jong Chan cũng đang đi hẹn hò cùng Na Ha Yeong thì cô ấy lại đưa cho anh xem tin tức nóng hổi trên báo. Họ đã săn được tin đạo diễn Jong Chan mất tích sau 20 năm, bỗng nhiên trở lại và dáng vẻ vẫn như cũ. Bài báo này đã nhanh chóng nổi tiếng ở đài truyền hình, ông cục trưởng và phó đạo diễn cũng đang lo sốt gió, vì không ngờ tin tức lại lan truyền nhanh như vậy. Cô bạn thân của nữ chính đọc được tin tức này cũng cho rằng sự trẻ hóa của Mizan có liên quan đến Jong Chan. Bên phía người nhà nam chính cũng bắt đầu nghĩ anh bị người ngoài hành tinh bắt cóc. Còn Jong Chan đã đích thân đến phòng thí nghiệm để hỏi rõ ràng trợ lý về nhà tài trợ đứng sau dự án Ngủ Đông năm đó. Anh trợ lý đã trả lời dự án này do chính phủ Hàn Quốc kết hợp với thế lực ngoài quốc tế. Sau đó nam chính lại đến đồn cảnh sát thì mới biết được tin động trời. Kẻ chủ mưu đứng đằng sau vụ án hại giáo sư chính là một thành viên của ban quốc hội nước Nga. Thế nên cảnh sát mới khó nhúng tay vào điều tra sâu. Lúc này lại xuất hiện một nhân vật mới, ông ta là Lee Seok-du. Thư ký thông báo cho ông ta về việc rất có thể giáo sư vẫn còn sống và một người trong dự án Ngủ Đông năm xưa đã tỉnh dậy. Ông ta yêu cầu trợ lý điều tra về thông tin của người này, cũng tức là nam chính. Sau đó tìm cách khử ông giáo sư, thì ra Lee Seok-du cũng từng tham gia vào đám người Ngủ Đông năm đó. Nhưng không hiểu vì lý do gì ông ta lại muốn khử giáo sư. Và Lee Seok-du còn biết người làm hại giáo sư là kẻ khác chứ không phải thành viên Quốc hội Nga. Quay lại cục cảnh sát, Jong Chan đã tiết lộ mọi việc, anh biết về dự án Ngủ Đông cho cảnh sát cũng là em rể của mình ngay. Nhưng anh ta không tin, giờ nam chính mới biết việc mình mất tích trong dự án Ngủ Đông đã bị che giấu. Anh tức giận đến công ty tìm phó đạo diễn trách ông ta vì đã lừa gạt mình giấu giếm truyền thông dự án Ngủ Đông. Năm đó khi anh mất tích cũng không thèm gọi báo cảnh sát. Phó đạo diễn bất lực nói mình bị ép nên mới phải làm vậy. Năm xưa khi dự án thất bại, một người trợ lý thấp cổ bé họng cũng đành làm theo lời cấp trên mà thôi. Khi Jong Chan còn đang phát điên thì Mizan lại tìm đến. Cô muốn anh phải giúp mình có việc ngay tại đài truyền hình này. Nam chính tìm đến cô bạn gái, cô năm xưa đã hùa theo truyền thông đồn thổi vụ anh mất tích để đánh lạc hướng dư luận. Nhưng Na Ha Yeong kích động nói lúc đó cô đã vô cùng bất lực và chỉ có thể làm theo chỉ thị cấp trên. Suốt 20 năm qua cô luôn ngóng chờ tin tức của anh, đó cũng là lý do đến tận bây giờ cô vẫn chưa kết hôn. Hiểu được nỗi khổ của người yêu, Jong Chan không biết phải nói sao. Anh chỉ có thể lên sân thượng đứng một mình tự trách bản thân lúc đầu đã gây ra mọi chuyện. Về chuyện Mizan muốn làm tại đài truyền hình, nam chính và hai ông cộng sự kia vô cùng rối rít không biết phải làm sao. Nhưng nếu từ chối thì cô sẽ phát điên lên phanh phui sự việc, nên họ chỉ đành đồng ý cho Mizan thực tập 3 tháng. Sau đó nếu cô không làm tốt thì phải tự động rời đi. Mizan đồng ý ngay, nhưng cô cũng có một điều kiện là bản thân phải được làm đạo diễn của một show truyền hình thực tế. Nam chính cũng đành phải miễn cưỡng đồng ý, nhưng yêu cầu Mizan phải lên 3 bản kế hoạch cho anh xem trước. Nếu được duyệt thì cô mới có chức. Lúc này Jong Chan đột nhiên nói đến chuyện phải duy trì thân nhiệt ở mức 31,5 độ. Nếu không muốn nguy hiểm đến tính mạng, đợi đến khi giáo sư khôi phục lại trí nhớ mới có thể cứu cả hai thoát khỏi tình trạng này. Qua hôm sau đi làm, nam chính phát hiện một chiếc xe lạ luôn bám đuôi theo anh nên đã chặn đầu họ lại. Anh đi đến cửa kính hỏi hai tên đó tại sao lại theo dõi mình, nhưng họ phủ nhận thấy Jong Chan trẻ tuổi nên muốn bắt nạt anh. Khi thấy Jong Chan giở chứng minh thư ra liền cúi đầu chào chú rồi bỏ đi. Thì ra hai tên này làm việc cho ông trợ lý của Lee Seok-du kia. Họ đang lén theo dõi hành tung của Jong Chan để tìm được tung tích của giáo sư. Sau đó Jong Chan thông báo sự việc mình bị bám đuôi cho trợ lý của giáo sư biết. Vì sự an toàn của giáo sư nên họ quyết định sẽ chuyển ông đến địa điểm mới. Tại quán sườn nhà nam chính, bố mẹ nữ chính đã tìm đến đó. Họ đã xảy ra cuộc cãi vã căng thẳng về sự cố mà con cái của hai bên gia đình vướng phải. Nhưng bố của Mizan đã bình tĩnh nói đây không phải là lúc họ nên cãi nhau. Vì cơ thể của con họ đang xảy ra những vấn đề lạ, thân nhiệt của bọn trẻ rất thấp như xác chết, vậy cần tìm ra hướng giải quyết. Ở trường học của nữ chính, vì luôn nhớ đến mối tình đầu Mizan của mình nên ông thầy đã bắt học sinh phải chạy ra hỏi tên của cô. Khi biết cô là Mizan, tên bạn trai cũ này lại bắt đầu tưởng tượng ra chuyện cô đã xuyên không từ quá khứ đến đây để tái ngộ cùng mình. Càng nghĩ càng đau lòng đến ngất xỉu. Lúc này Mizan đang ngồi trên lớp học, cô luôn sử dụng những thứ đồ kỳ lạ khiến hai cậu bạn kia càng thêm để ý. Giờ ra chơi họ đã tìm cách bắt chuyện với cô chính, sự hòa đồng thoải mái của nữ chính khiến mối quan hệ càng được kéo gần. Khi biết cô đã 40 tuổi, hai chàng trai cũng vui vẻ gọi cô là chị. Và ba người hợp thành một nhóm học tập tại nhà Jong Chan. Anh dẫn giáo sư về nhà khiến ai cũng ngạc nhiên. Jong Chan muốn để giáo sư tạm thời trốn ở nhà mình, nhìn mặt ông giáo sư không thể nào ngơ hơn. Mẹ nam chính kịch liệt phản đối, nhưng vì chỉ có ông mới chế ra được thuốc giải để cứu con cái của họ nên mọi người đành để giáo sư lại. Chia ra buổi tối nhà nữ chính sẽ chăm sóc giáo sư, còn buổi sáng nhà nam chính sẽ canh ông thần này. Mặt khác, Jong Chan đã chạy đến tính sổ với ông cục trưởng, ông ta hết mực nói ra lòng mình. Dự án năm đó còn có liên quan đến những người nằm trong bộ máy chính trị, thế nên ông ta không thể đụng tới và buộc phải giữ kín chuyện này. Dù nghe vậy nhưng Jong Chan vẫn rất tức giận, thế nên cục trưởng đã tặng luôn cho anh một chiếc xe đời mới coi như là quà tạ lỗi mới, khiến nam chính bình tĩnh hơn chút. Ngồi trong xe anh liên tục tán thưởng chiếc xế hộp đời mới này, lập tức lái xe đến trường của Mizan. Ở trong trường, Mizan đang ngồi ăn cùng hai cậu em. Cô đã thân thiết với họ đến mức có thể đổi phần cơm với cậu em đẹp trai áo đỏ. Lúc này nam chính đã đến nơi, anh muốn đi bộ vào trường tìm Mizan và hai tên ngốc bám đuôi kia cũng theo. Anh đến tận trường khi thấy nữ chính cười tươi như hoa, đột nhiên khoảnh khắc ấy khiến Jong Chan lại cảm thấy trái tim mình đập loạn. Khi anh đến nói chuyện với cô thì một ông chú đi đến tay bắt mặt mừng ôm lấy.
Nam chính tự nhận mình là bạn học năm xưa của anh, đã thấy được tin tức của anh trên báo, nhưng giờ gặp tận mặt vẫn không thể tin diện mạo của anh vẫn cứ trẻ trung như vậy. Dong Chan không nhận ra là thằng bạn nào nên cười lên trông nó giả chân chưa kìa. Nam nữ chính đi đến một ghế đá khác nói chuyện. Anh tặng cô điện thoại đời mới khiến Mizan vô cùng vui vẻ nên đã dẫn anh đến gặp hai cô bạn thân của mình. Nhìn thấy trai đẹp, hai bà cô này bắt đầu giở trứng, đúng là mê trai đầu thai mới hết. Cả hai dọa anh sợ hãi tìm cớ bỏ chạy lên xe. Cậu em rể đã gọi điện báo cho nam chính biết biển số xe theo dõi anh là biển giả, hãy cẩn thận với bọn chúng. Sau khi cúp máy, cậu em rể tiếp tục ngồi ăn cơm cùng vợ cũ. Hai người dù ly hôn nhưng vẫn thường xuyên gặp mặt, khiến bà mẹ chẳng hiểu hai đứa con đang nghĩ gì. Ở sâu trong bếp, vị giáo sư già cao quý giờ đang phải ngồi cắt hành đến chảy nước mắt. Quay lại với nữ chính khi ngồi nói chuyện cùng hai cô bạn thân, Mizan tỏ ra khó chịu khi nhắc đến tên bạn trai cũ, khiến cô bạn kia không biết nên mở lời làm sao để nói với nữ chính chuyện mình đã kết hôn với anh ta. Trở về chỗ làm, Mizan bắt đầu thử dùng điện thoại nhắn tin với Dong Chan, cứ ai cần nào đáng yêu là cô gửi cho anh hết. Mà việc này khiến Dong Chan đọc tin mà bất giác mỉm cười. Khi gặp lại cô bạn gái cũ, vì đã biết chuyện năm xưa nên hiện tại Dong Chan cảm thấy vô cùng xa cách với cô ta. Khi cô rủ anh đi ăn tối, nam chính đã lấy cớ muốn bồi đắp tình cảm với gia đình mà từ chối, khiến Na Ha Yeong rất đau lòng. Sau đó nam chính đã đến gặp nữ chính. Cô thích thú nói với anh về những cái hay của điện thoại thông minh mà không biết hai người đã sát gần nhau từ lúc nào. Khi nhận ra nhịp tim của cả hai đều đập loạn. Sau đó Mizan cho nam chính xem bản kế hoạch mà cô đã lập ra với con mắt của một đạo diễn nhiều năm trong nghề. Khi bản kế hoạch này hoàn toàn không đậu, nhưng anh vẫn cho cô đậu vì quá trình nỗ lực trong thời gian qua của cô. Đồng thời Dong Chan cũng tiết lộ về việc giáo sư đang ở chỗ mình cho nữ chính biết. Sau đó họ cùng về nhà gặp giáo sư, cảnh hai người đi chung đã bị Na Ha Yeong trông thấy. Ra đến bãi đỗ xe, nam chính bị tên tóc vàng kề dao vào eo. Cả hai bị bọn chúng bắt cóc, thế nhưng ở trong khoang đông lạnh. Nam nữ chính cảm thấy vô cùng thoải mái, như đây mới chính là nơi họ thuộc về nên nằm trò chuyện như đúng rồi. Tên bắt cóc sợ con tim ngủ củ tỏi nên đã dừng xe kiểm tra, bước vào trong khoang đông lạnh. Tên tóc vàng run cầm cập. Hắn không hiểu vì sao hai con người này không hề hấn gì, đám bắt cóc đúng là ngu có đào tạo. Mang tiếng đi bắt cóc nhưng con tin thì không thèm chói, lúc kiểm tra con tin thì chỉ đi một mình. Kết quả bị nam nữ chính hợp lực đánh cho lên bờ xuống đồng. Dong Chan giật luôn tóc giả của hắn, còn Mizan cho họa mi của hắn ngừng hót. Xong việc, hai người xuống xe nhốt hắn lại rồi đi đến nói chuyện với tên còn lại. Thấy sự việc đã mất quyền kiểm soát, thế là hắn sợ hãi đạp ga bỏ chạy. Nam nữ chính lang thang ở một vùng ngoại ô hẻo lánh, khiến thân nhiệt của cả hai tăng lên. Cơ thể Mizan bắt đầu yếu dần đi, Dong Chan hốt hoảng cõng cô chạy đi tìm người giúp. Cơ thể anh cũng sắp không chịu được. Rất may ra đến đường lớn, họ đã bắt được xe đi đến bệnh viện. Nam chính bế nữ chính với tốc độ bàn thờ để đến giường bệnh. Anh dặn dò bác sĩ mau tiêm thuốc hạ sốt cho cô ấy, còn bản thân thì chạy vào phòng tắm xả nước lạnh để cân bằng nhiệt độ. Ra ngoài nhìn cô gái ấy yếu ớt nằm trên giường bệnh, nam chính cảm thấy vô cùng tự trách. Nếu không phải vì năm xưa anh kéo cô vào cuộc thí nghiệm điên rồ này thì cô đã có thể trải qua thời thanh xuân tươi đẹp và sống thật hạnh phúc và luôn nở nụ cười. Nếu thời gian có quay trở lại, anh nhất định sẽ không để mọi chuyện xảy ra. Nhưng cứ chìm trong quá khứ mãi thì cũng chẳng giải quyết được gì. Sống trong hiện tại mới là điều tất yếu, thế nên Dong Chan nhanh chóng lấy lại tinh thần. Sau đó trở về đài truyền hình tiếp tục công việc của mình. Hôm nay anh phải xuất hiện trước truyền thông để giải thích về vụ mất tích của mình. Ông cục trưởng đứng đối diện sợ toát mồ hôi. Cả hiện trường ai cũng nín thở theo dõi Dong Chan, tưởng anh sẽ nói theo kịch bản chuẩn bị sẵn. Nhưng Dong Chan lại chọn nói ra sự thật, tôi là người đóng băng đầu tiên trên thế giới. Anh tiết lộ toàn bộ những sự thật đã xảy ra vào cuộc ngủ đông năm đó. Cục trưởng bên ngoài khóc thét ôm phó đạo diễn Na Ha Yeong kinh ngạc không nói nên lời. Gia đình theo dõi qua TV cũng thầm cổ vũ sự dũng cảm của con trai. Cuộc phỏng vấn kết thúc, những biên tập viên ở hiện trường cũng vỗ tay cổ vũ đạo diễn cha. Nam chính quay lại bệnh viện nhìn Mizan vui vẻ bên gia đình, anh yên tâm ra về. Cô thấy bóng lưng anh cũng mỉm cười. Tin tức về người đóng băng đầu tiên ở Hàn Quốc sau 20 năm vẫn giữ nguyên tuổi xuân đã lên bản tin của các quốc gia khác và trở thành đề tài nóng hổi được bàn luận sôi nổi. Trên bàn đàm phán của những cán bộ cấp cao, người giàu có đều thảo luận và ganh tị với thí nghiệm này. Đài truyền hình cũng tất bật trả lời những cuộc gọi thắc mắc. Anh trợ lý của giáo sư cũng được phỏng vấn để cung cấp thông tin, nhưng anh nói dối rằng giáo sư đã mất và không còn đối tượng thí nghiệm nào ngoài Dong Chan. Ở sở cảnh sát họ đã bắt được hai tên bám đuôi. Vì hai tên ngu ngốc này làm việc vì đam mê nên không biết kẻ đứng sau sai khiến mình là ai, chỉ biết rằng hàng tuần người đó vẫn đưa họ đầy đủ số tiền nên họ mới làm cho ông ta. Nam chính biết sẽ không thu được tin tức gì từ hai chấn bè đù này nên cũng bỏ qua. Vì việc đóng băng nên anh đã nổi tiếng khắp nơi. Cậu học sinh Ji Hun cũng bắt đầu tò mò về nam chính, mà cậu thanh niên đẹp trai ấy lại là con trai của người yêu cũ nữ chính. Quả thật trái đất tròn là đây. Chuyển cảnh, ông bố của cậu cũng nghe được tin người đóng băng nên đã tìm ra được đáp án mà mình muốn. Mizan chính là người đóng băng ở công ty Dong Chan lại chạm mặt người yêu cũ. Na Ha Yeong muốn níu kéo mối quan hệ này, tiếc thay nam chính thẳng thắn muốn dừng lại vì không muốn ai tổn thương nữa. Sau đó anh đi gặp Mizan, đưa cho cô chiếc thẻ thực tập sinh và đưa tay lên trán xem nhiệt độ của cô. Cử chỉ ân cần này làm tim nữ chính đập nhanh hơn bao giờ hết, rồi anh tặng cô chiếc đồng hồ theo dõi chỉ số cơ thể. Cùng với đó là thuốc hạ nhiệt trong trường hợp cô bị sốt. Mizan cố giữ bình tĩnh nhận lấy thuốc, nhưng thật ra tim đang đập nhanh. Sau khi quay về trường học, cô bị thầy giáo chặn giữa đường. Anh ta nói mình chính là bạn trai cũ của cô, khi biết ông giáo sư dạy mình chính là tình cũ 20 năm trước.
Mizan tỏ ra vô cùng chê, ông bạn trai cũ mặt dày muốn nối lại tình cũ với Mizan thì bị cô tức giận đi liên hoàn cước cho tỉnh ngộ. Kết quả là hai người lại phải lên đồn cảnh sát trình bày lý do như hồi xưa, vì tội hành hung bạo lực nên Jong Chan phải chạy tới đồn bảo lãnh cho nữ chính ra ngoài. Anh trách cô vì đã không biết kiềm chế cảm xúc, thật ra Jong Chan lo lắng nếu Mizan tức giận nhiệt độ cơ thể sẽ tăng lên rồi lại bị ngất xỉu. Nhưng khi biết người mà Mizan đánh là tên bạn trai cũ cặn bã ngày xưa thì nam chính liền quay xe, ủng hộ cô phải đấm hắn mạnh hơn, còn thay mặt Mizan quay lại đồn cảnh sát chửi tên bạn trai cũ là thằng đê tiện. Hắn ta thấy anh trẻ tuổi nên mắng thằng danh con láo tuét thì nam chính đưa ra chứng minh thư rằng mình đã 52 tuổi. Thấy vậy khiến hắn ta hạn hán lời. Nam chính còn nói tiếp từ nay mình sẽ là người có trách nhiệm với Mizan, lời này khiến Byung Sim càng thêm sôi máu. Hai người đàn ông túm lấy cổ áo nhau khiến nữ chính và cảnh sát phải nhảy vào can ngăn. Đồn cảnh sát lộn hết cả lên, sau đó Yeong Cha nắm tay nữ chính rời đi còn Byung Sim thì cay cú không thể làm được gì. Sau đó nam chính đưa Mizan đến một quán mì, dặn cô không được cười với đàn ông nữa. Dù không hiểu ý tứ câu nói nhưng Mizan vẫn vui vẻ đồng ý. Ở quán thịt sườn nhà nam chính, Lee Seok-du đã tìm đến nơi. Ông ta vào quán thì đụng trúng giáo sư đang làm phục vụ. Nhìn mặt tên này giáo sư nhớ ra gì đó mà sợ hãi bỏ chạy. Bên phía nữ chính cô hẹn lũ bạn thân ra cà phê kể cho họ nghe về chuyện ở đồn cảnh sát. Còn chửi tên bạn trai cũ thậm tệ khiến cô bạn Seong ngồi gần khó chịu nhưng không dám nói gì. Dù sao đó cũng là chồng cô ta, Seong mượn cớ đi vệ sinh mà đứng dậy. Lúc này cô bạn còn lại mới cho Mizan biết người đàn ông đó giờ đã là chồng Seong làm nữ chính không khỏi há hốc mồm. Buổi tối ở nhà cô bạn tên chồng còn muốn nói dối bao biện cho vết thương của mình thì bị Seong hóa thành sư tử Hà Đông gầm lên đuổi anh chồng ra ngoài ăn năn sám hối. Sáng hôm sau ở đài truyền hình, cấp dưới bàn bạc với Na Ha Yeong về việc sẽ đưa tin tức một người đóng băng khác với Jong Chan lên tin độc quyền, nhưng bị Ha Yeong ngăn lại. Hiện tại chỉ cho thế giới biết có một người đóng băng duy nhất là Jong Chan thôi. Nếu nói ra tung tích về cô gái kia sẽ ảnh hưởng lớn đến đời sống của cô ấy. Sau khi biết Na Ha Yeong đã bảo vệ Mizan, Jong Chan vô cùng biết ơn cô ấy. Khi nhìn thấy chiếc nhẫn trên tay Na Ha Yeong, nam chính vô cùng bất ngờ. Anh hỏi cô vì sao còn giữ nó, thì ra cô ấy vẫn muốn nối lại tình xưa. Nhưng tình cảm mà nam chính lúc này dành cho cô đã không còn nên anh dứt khoát từ chối. Đúng lúc này thì Mizan đẩy cửa bước vào. Cô nhận ra người phụ nữ bên cạnh Jong Chan chính là cô bạn gái 20 năm trước ở lễ trao giải. Cô vội xin lỗi rồi ra ngoài. Trên đường về nữ chính tức giận vì nghĩ Jong Chan vẫn có bạn gái. Còn cô giờ đã là bà thím U40m. Ở nhà nữ chính mẹ cô đang đèn đầu vì giáo sư lục tung cả căn nhà. Còn giáo sư thì đang ngồi trong phòng nhàn nhã cùng cậu em trai làm tóc. Một lúc sau họ đã đi ra với kiểu tóc hai búi trẻ trâu. Bên phía khác anh trợ lý của giáo sư đang trên xe về nhà, vừa nhận được cuộc gọi của đồng nghiệp nhờ lấy hộ tài liệu. Lúc anh xuống xe được vài bước thì bất ngờ chiếc xe phát nổ, rõ ràng có người muốn diệt khẩu anh. Jong Chan biết tin lập tức chạy đến xem tình hình của trợ lý giáo sư. Nam chính nhận định người hãm hại giáo sư năm xưa không phải là thành viên Quốc hội Nga mà có kẻ đã đổ tội cho ông ta. Kẻ đó không ai khác chính là Lee Seok-du. Lúc này hắn ta đang đứng trên sân thượng đợi tin báo nhiệm vụ thủ tiêu trợ lý giáo sư. Nhưng thuộc hạ chạy về lại báo kế hoạch thất bại khiến ông ta vô cùng tức giận. Quay về với nữ chính, cô đang đến gặp cô bạn thân Seong, cả hai bỏ qua ngượng ngùng, cùng nhau ngồi lại chút bầu tâm sự về một tên đàn ông khiến cho họ đau khổ. Sau khi tâm sự xong tình chị em lại gắn kết như xưa, cô bạn thân cũng cho nữ chính biết cô sẽ ly hôn với chồng, vì cuộc hôn nhân giữa họ đã rạn nứt từ lâu chứ không phải do nữ chính. Sau buổi nói chuyện với bạn thân, Mizan quay trở về trường học chịu kỷ luật trước hội đồng trường vì lần trước dám đánh giáo viên. Tên bạn trai cũ không rủ cũng tới, chạy vào xin và nói đỡ cho cô. Ông ta nói mình và nữ chính là một cặp đôi yêu nhau, nhưng do ông trời chia cắt đến giờ họ mới được gặp lại nhau nên vụ đánh nhau chỉ là phấn khích quá. Quay lại với anh trợ lý giáo sư, khi trở về phòng thí nghiệm, anh liền đến xem xét khoang đông lạnh của một người kỳ lạ thay khuôn. Mặt người này giống hệt Lee Seok-du, mặt khác Song Cha nhờ Na Ha Yeong giúp mình đăng tin. Tiến sĩ đang gặp nguy hiểm để cộng đồng quan tâm đến vụ này hơn. Từ đó bọn xấu tạm thời không thể hành động lỗ mãng. Na Ha Yeong đồng ý giúp anh vì cô muốn bảo vệ nam chính, nhưng anh lại muốn cô dốc sức bảo vệ Mizan và những người có liên quan đến vụ này là đủ rồi. Ở trường học, nữ chính đang ngồi nói chuyện với cậu em Ji-hun một lúc rồi mới quay về công ty. Có vẻ Ji-hun đã thích bà chị này rồi. Buổi họp kế hoạch của show chương trình thực tế diễn ra. Jong Chan bắt đầu phổ biến kế hoạch show thực tế. Lần này anh còn nói mọi thứ được lấy ý tưởng từ bản kế hoạch của Mizan, biến cái lỗi thời thành xu hướng của thời đại truyền tải thông điệp. Dù có ở độ tuổi nào thì vẫn cứ sống vui, vì độ tuổi tâm trí do chính ta tạo ra. Cả nhóm thống nhất kế hoạch này nên sáng hôm sau nam nữ chính lập tức lên đường đến khu vực sẽ quay sau. Thực tế đó là một cánh rừng rậm rạp, cả hai bắt đầu tiến sâu vào trong rừng. Thế nhưng họ quên mất rằng nhiệt độ cơ thể mình không ổn định, thế nên càng ngày càng tăng cao đi. Một lúc cả hai đã bị lạc điện thoại cũng mất tín hiệu. Nhiệt độ trên đồng hồ báo đã tăng đến 32 độ, vô cùng nguy hiểm. Mizan sốc nhiệt mà ngất đi. Thật may nam chính mang theo ống tiêm hạ sốt. Trước khi kiệt sức, Jong Chan đã dùng ống tiêm duy nhất của mình tiêm thuốc cho Mizan rồi anh cũng gục xuống. Nữ chính tỉnh lại thì hốt hoảng khi thấy Jong Chan nằm bất động. Cô không biết phải làm sao, đành bất lực khóc. Những giọt nước mắt chân thành đã đá động tới trời xanh trên cao, nên giữa thời tiết nắng nóng đổ xuống một cơn mưa. Nhờ vậy mà làm dịu đi thân nhiệt của nam chính và thành công cứu anh khỏi cửa tử. Cũng do lần này mà Mizan nhận ra mình có tình cảm với Jong Chan. Cô đã đặt lên môi anh một nụ hôn trước khi ngất đi vì kiệt sức.
Cả hai đã thoát ra khỏi cánh rừng đi nhờ một chiếc ba gác để ra đường lớn. Trên xe cả hai đều ngại ngùng không dám nhìn vào mắt đối phương. Cuối cùng họ cũng tìm được xe mà trở về. Trên xe anh chị vô tình đụng trúng tay vào nhau càng làm không khí thêm ngại ngùng. Mizan được nghỉ về nhà, còn Jong Chan tiếp tục làm việc ở phòng làm việc. Anh vui nên cười không khép được mồm. Mizan gọi đến giải thích nụ hôn tình bạn vì nghĩ lúc đó mình sẽ chết trước khi xuống địa ngục và muốn được trải nghiệm cảm giác hôn hít nên mới làm. Thế chuyện này chấm dứt tại đây nhé. Nghe xong lời này khiến nam chính tâm trạng tụt mood tận cùng. Đang buồn thì lại nhận được cuộc gọi của em rể. Anh lập tức chạy đến đó. Tại đây cậu em rể nói thành viên quốc hội Nga kia đã bỏ mạng lâu rồi. Vì vậy chuyện này có thể kết luận hoàn toàn không liên quan đến ông ta. Hai người không biết khi mình đang trao đổi thì có một kẻ lén lút theo dõi từ phía cửa liếc nhìn họ. Jong Chan liền đến phòng nghiên cứu xem tình hình thì anh vô tình chú ý đến ngăn đông của một người. Người này có khuôn mặt y đúc với Lee Seok-du. Quay về với bố mẹ nữ chính, do nhà họ còn thừa một phòng nên bố mẹ cô quyết định đăng bài cho thuê. Ông bạn trai cũ lại vô tình đọc được bài đăng này nên vui còn hơn vớ được vàng. Lập tức gọi điện cho bố Mizan rồi chạy ngay đến nhà cô và thương lượng việc đặt cọc thuê phòng. Bên phía nam chính anh có một cuộc hẹn giữa cục trưởng với nghị viên quốc hội. Thế nhưng hai người này chỉ là cấp nhỏ của một nhân vật lớn. Phía sau không ai khác chính là Lee Seok-du. Vừa nhìn mặt ông ta, Jong Chan lập tức kinh ngạc, vì khuôn mặt này chẳng khác nào người nằm trong tủ đông kia. Nhưng đây cũng chỉ là một cuộc gặp mặt bình thường. Hôm sau ở công ty, Mizan vẫn ngại ngùng không dám nhìn thẳng mặt nam chính. Buổi họp kết thúc, Jong Chan lập tức chặn Mizan lại nói chuyện. Anh hỏi cô nếu hôm qua là một người đàn ông khác thì cô có hôn không? Khi nhận được câu trả lời là không, nhịp tim của nam chính lập tức tăng lên. Ở chỗ của Na Ha-yeong, sau khi đưa tin về vụ nổ xe của tiến sĩ thì nay đã có người gọi điện cho cô để tố cáo về hung thủ đã gây ra vụ này. Người tố cáo sẽ đến đài truyền hình nhưng cô ta yêu cầu phải được làm việc riêng với Jong Chan. Nam chính nhận được cuộc điện thoại báo tin từ Na Ha-yeong, lập tức chạy đến văn phòng cô. Cô lập tức cho anh xem đoạn clip được gửi đến về vụ nổ xe. Hôm đó có nhân chứng đã quay lại được. Người này yêu cầu phải được giữ bí mật về danh tính và không muốn làm việc với cảnh sát. Jong Chan đồng ý làm việc với người này. Đồng thời anh cũng nhờ Na Ha-yeong tìm kiếm tư liệu về người tên Lee Seok-du. Ở sảnh đài truyền hình, Mizan mừng rỡ khi gặp lại bà thầy bói năm xưa. Vừa thấy Jong Chan bước xuống, thầy bói liền phán một câu người đó chính là định mệnh của cô đó. Nghe điều đó khiến tim Mizan đập nhanh. Những lời này của bà đồng khiến Mizan không khỏi suy nghĩ, làm việc gì cũng không thể tập trung. Có lẽ con tim cô cũng dần rung động với người đàn ông ấm áp luôn bên cạnh cô rồi. Còn Jong Chan, anh lại đến phòng thí nghiệm tiến sĩ cho biết không nên dùng thuốc giã đông quá nhiều, vì nó sẽ phản tác dụng gây hậu quả xấu cho người đông lạnh. Jong Chan lập tức gửi tin nhắn cảnh báo cho Mizan về chuyện này, làm cô nhớ lại lần trước trong lúc nguy kịch. Nam chính đã nhường liều thuốc duy nhất cho mình mà nhịp tim càng đập nhanh hơn. Ngày hôm sau, Mizan có cuộc hẹn đi chơi cùng cậu em Ji-hun. Cô được cậu bé này dẫn đi trải nghiệm xã hội để hòa nhập lại với thế giới Gen Z. Cả hai đi chơi vô cùng vui vẻ. Ji-hun giúp Mizan thay đổi phong cách ăn mặc cho phù hợp với khuôn mặt xinh đẹp và style hợp thời thượng hơn. Hôm sau đi làm, Mizan đổi luôn phong cách ăn mặc khiến đồng nghiệp không khỏi mở to mắt mà trầm trồ. Đang vui vẻ thì cô nhận được tin nhắn từ bạn thân muốn mượn tiền. Trong tài khoản của Mizan chỉ còn 800 won, nhưng cô vẫn ra cây ATM chuyển hết sạch cho bạn. Chuyển xong rồi gọi điện hỏi thăm tình hình bạn thân thì mới biết mình bị lừa. Ăn cú lừa đau đớn, cô liền chạy ngay đi báo cảnh sát. Tới nơi thì mới biết đã bị lừa đảo qua mạng. Hết tiền, hết tình, Mizan giải sầu bằng cách uống rượu cho say mềm. Jong Chan mãi không thấy cô về nên lần theo định vị chạy đi tìm. Thấy anh đi đến, Mizan liền nói mình đã uống thuốc giã đông trước khi uống rượu nên không cần lo cho cô. Anh hãy tự sống tốt, đừng để ý đến tôi nữa. Nhưng mặc kệ làm sao được khi trái tim anh đã hướng về cô rồi. Giờ khắc này Jong Chan cũng thẳng thắn bày tỏ lòng mình. Tôi thích cô vì nhịp tim của cả hai đều đập nhanh, nên Jong Chan phải đi mua kem để giảm nhiệt. Phía khác ở đài phát thanh, ông cục trưởng tìm đến Ha-yeong muốn cô làm việc cho mình. Sắp tới ông ta sẽ khai thác tối đa tin tức về dự án đông lạnh mà năm xưa mình đã giấu giếm, nhằm nâng tầm ảnh hưởng của bản thân để tiến vào giới chính trị. Ha-yeong cứng rắn nói từ chối, nhưng khi nghe nếu ông cục trưởng vào được giới chính trị thì chức vụ hiện tại của ông sẽ để lại cho Ha-yeong và ông cũng sẽ hậu thuẫn cho cô tiến xa hơn nữa. Một lần nữa khiến cô ta lưỡng lự giữa con tim hay là nghe theo lý trí. Trong nhà vệ sinh công ty, Na Ha-yeong chạm mặt Mizan. Cô ta ngầm ám chỉ dần mặt nữ chính với nam chính khiến Mizan vô cùng khó xử. Quay về phòng làm việc, cô còn bị biên kịch Kim cà khịa vì không chào hỏi bà ta. Người này là một biên kịch giỏi đến cả Ma Jong Chan cũng không dám đắc tội. Anh kéo Mizan ra ngoài nói cô phải biết lấy lòng biên kịch Kim và cho biết bà này thích nhất dây 97, đặc biệt là bài Thiên Lý ơi. Thế là lúc vào lại phòng, Mizan liền đề xuất muốn ca sĩ không bao giờ đứng được hạng 3 này tham gia show thực tế. Nhưng càng tâng bốc càng lỗ, buộc Jong Chan phải nắm tay ngăn cô lại. Điều này khiến tim Mizan đập vô cùng nhanh. Cuộc họp diễn ra đến nửa đêm mới xong. Mọi người về hết, trong phòng chỉ còn nam nữ chính ở một mình với Mizan. Jong Chan không nhịn được cứ cười tủm tỉm thì bị Mizan phát hiện, anh liền bối rối lạm dụng chức quyền đuổi cô về nhà. Ngồi trên xe taxi, nữ chính bực bội chửi rủa nam chính, lúc thì ấm áp lúc lại lạnh nhạt vô tâm với cô. Ở đài truyền hình, Na Ha-yeong nhận được điện thoại của nhân chứng nói 30 phút sau sẽ đến. Cô vội chạy đến báo với nam chính, đồng thời Ha-yeong cũng đã giúp anh điều tra ra thân phận của Lee Seok-du. Ông ta là con riêng của một tập đoàn tài phiệt 1989, bỗng nhiên bị tai nạn mất ý thức, nhưng chỉ một tuần sau đã tỉnh lại như kỳ tích. Nam chính nhớ lại người trong khoang đông lạnh kia cũng tham gia thử nghiệm vào 1998.
Jong Chan liền nói chuyện hai người giống hệt nhau này cho Na Ha Yeong nghe. Cô không tin mà chỉ quan tâm nói tình cảm của mình dành cho nam chính, một lần nữa anh dứt khoát từ chối. Ở nhà Mizan, ông bạn trai cũ đang ra sức lấy lòng mẹ cô, nhưng vừa thấy cô về ông ta liền bỏ chạy. Mizan bực bội đi lên phòng cô, không biết mình có đã lỡ thích Jong Chan thật rồi không. Nhưng anh ta và Na Ha Yeong thì sao, càng nghĩ càng đau đầu. Lúc này người phụ nữ nhân chứng đang trên đường đến đài truyền hình thì bị hai chiếc xe chặn đầu. Tài xế của bà xuống xe muốn nói lý lẽ, liền bị bọn chúng khống chế thay một tài xế khác, khiến người phụ nữ vô cùng sợ hãi mà cam chịu. Ở đài truyền hình, Jong Chan không hề biết gì, anh và cô bạn gái cũ vẫn kiên nhẫn ngồi chờ đợi nhân chứng. Nào biết bà đã bị đem đến trước mặt Lee Seok-du. Bất ngờ hơn, ông ta còn là em rể của bà. Thì ra người nằm trong khoang đông lạnh mới là Lee Seok-du, còn kẻ trước mặt là em trai song sinh của ông. Trước kia Lee Seok-du được thừa kế tập đoàn lớn, còn em trai song sinh không được gì, nên khi anh trai xảy ra tai nạn, người chị dâu đã tìm đến ông thay thế tạm thời. Ai ngờ thí nghiệm ngủ đông xảy ra sự cố, chị dâu không tìm được tung tích của chồng, từ đó bà cũng không thể khống chế được tham vọng độc chiếm tập đoàn của Lee Seok-du. Hiện tại ông ta muốn tìm được phòng thí nghiệm và giáo sư để thủ tiêu ông, cũng là vì không muốn thuốc giải của giáo sư cứu sống anh trai mình. Ở đài truyền hình vì đợi lâu quá nên Jong Chan đành đề nghị đưa Na Ha Yeong về trước. Phía khác ở nhà Seong, cô dầu dĩ cầm đơn ly hôn trên tay rồi lại đến phòng con trai mình thì kinh ngạc khi phát hiện ra ảnh chụp chung của cậu và Mizan. Lúc này tên bạn trai cũ bỏ mặc vợ con ở nhà chạy đến thuê nhà Mizan. Ông ta vui vẻ chung vui cùng giáo sư và em trai của Mizan. Ji-hun nhận được điện thoại từ đài truyền hình báo cậu trúng tuyển vào làm thực tập sinh và ngày mai sẽ đi làm luôn. Nghe tin khiến trai đẹp vô cùng vui vẻ. Tại đài truyền hình, Jong Chan biết người tên Lee Seok-du đang tài trợ cho ông. Cục trưởng tiến vào chính trị nên đề nghị mỗi khi cục trưởng đi gặp ông ta thì hãy cho anh đi cùng cục trưởng. Biết Lee Seok-du rất có hứng thú với Jong Chan nên đồng ý luôn. Tại tiệm cắt tóc, em trai và ông bạn trai cũ đã đưa giáo sư đi cắt tóc để ba người tóc ngắn giống nhau thì mới ra dáng cốt. Chỉ vài đường kéo cơ bản, thợ cắt tóc đã khiến cho diện mạo của giáo sư trở về thời kỳ trăm hoa đua nở. Bên này Mizan đang trên đường về cùng Jong Chan thì nhận được cuộc điện thoại của Ji-hun. Cô vui vẻ chúc mừng cậu đã đậu phỏng vấn khiến Jong Chan ghen nổ mắt. Nhưng dù giận vẫn phải đưa Mizan về tận nhà. Đến trước cửa nhà thì đúng lúc ba người kia đi cắt tóc về. Thấy Mizan vẫn ở bên người đẹp trai như vậy, còn mình đã già đi nên ông bạn trai cũ vội vàng lên mạng tìm cách trẻ hóa. Và điều này là nhiệm vụ bất khả thi nên ông ta chuyển qua cách khác, dùng tài để cua lại người mình yêu. Rồi nhờ nam tê quay video mình múa côn để dọa Jong Chan tránh xa nữ chính. Nhưng vì múa đẳng cấp quá nên anh ta đập vào đầu giáo sư khiến ông ngất đi. Còn Jong Chan thì đang dành thời gian ăn tối cùng gia đình mình, bây giờ đây anh muốn ở bên gia đình nhiều hơn. Bù đắp khoảng trống 20 năm qua, Mizan cũng đang ở nhà cùng cậu em trai. Thì biết được người thuê phòng của nhà mình lại chính là tên bạn trai cũ. Cô vội vàng gọi điện cho bạn thân, mấy ngày nay Seong luôn chờ Byung Sim về nhà để ký giấy ly hôn, nên bây giờ lập tức đến nhà Mizan tìm người. Cô hùng hổ tìm lấy một cái chảo to lên phòng đập cho chồng một cái bốp vang cả khu phố. Sáng hôm sau ở đài truyền hình nhận được video cảnh Byung Sim đang múa côn nhị khúc đe dọa Jong Chan, làm mọi người hiểu nhầm rằng Mizan đã có chồng còn qua lại với Jong Chan. Khi anh biết tin liền tức giận tìm đến trường học, Byung Sim thấy anh liền thủ sẵn thế võ muốn đấu tay đôi. Nhưng Yeong cha lại nhìn thấy tiềm năng giải trí của ông ta nên mời ông tham gia chương trình thực tế về công ty. Mizan chạy đến xin lỗi Jong Chan vì sự bất tiện này, nhưng anh không trách cô, còn ân cần đặt tay lên trán kiểm tra thân nhiệt cho cô. Cảnh này đã bị Na Ha Yeong nhìn thấy, cô vô cùng đau lòng. Ở đài truyền hình mọi người đều xôn xao hết cả lên vì ai đó đã đăng bài báo tố cáo thân phận là người đóng băng của Mizan. Đã vậy còn chỉ trích cô lợi dụng quan hệ để vào được đây. Jong Chan đọc được tin liền tức tốc chạy đi tìm Mizan, cô đang ngồi trong phòng khóc nức nở. Nam chính an ủi Mizan nói anh sẽ bảo vệ cô, còn cô thì cứ sống theo những gì mà mình thích, đừng quan tâm đến người khác nói gì. Điều ấy khiến Mizan vô cùng cảm động, chưa kịp nói gì đã bị anh kéo đến ôm chặt. Nhờ sự động viên của Jong Chan mà nữ chính đã tự tin hơn. Cô không làm hại đến ai cả, thế nên cũng sẽ không quan tâm đến ánh nhìn của người khác nữa. Ở bên ngoài các đồng nghiệp liên tục bàn tán về Mizan, những biểu hiện lạ của cô giờ cũng đã có đáp án. Thì ra cô ấy đến từ 20 năm trước. Jong Chan đi vào cắt ngang cuộc bàn tán. Bà biên kịch khó tính chất vấn anh cho Mizan vào đài truyền hình là bởi vì cô ấy đã tham gia vào cuộc thử nghiệm 20 năm trước, chứ không hề có sự chuyên nghiệp nào cả. Nhưng Jong Chan đã phản bác lại, anh nói Mizan có sự liều lĩnh của một chương trình thực tế, cô ấy dám tham gia thử nghiệm. Còn những người ngồi đây chưa chắc đã dám. Lời này trực tiếp đánh vào lòng tự ái của dân chúng khiến họ câm nín. Mizan đứng bên ngoài nghe được câu này cũng được truyền động lực vô cùng lớn. Cô quyết tâm phải giải quyết chuyện này, không đùn đẩy cho ai cả. Mizan đã đăng một bài báo lên mạng, cô thừa nhận mình đã tham gia vào thí nghiệm đóng băng, nhưng được đặt cách vào đài truyền hình thì cô vẫn chỉ là một nhân viên thực tập bình thường chứ không có quyền hạn hơn ai cả. Thế nên cô mong mọi người hãy tôn trọng sự nỗ lực của bản thân. Qua bài viết này mọi người cũng có cái nhìn khác về Mizan và không tiếp tục chỉ trích cô nữa. Ở nhà của nữ chính, tên giáo sư đang mặt dày muốn được ở lại. Về chuyện hôm qua vợ đến tận nhà tìm hắn, khiến mẹ Mizan tức giận đá cho tên này một cái. Nhưng anh ta giải thích mình sẽ ly hôn vợ và đến với Mizan. Nghe vậy càng khiến mẹ nữ chính điên máu, đá thêm cho một phát nữa. Anh này có lẽ bị mất dây thần kinh, xấu hổ mất rồi. Ở đài truyền hình nhận được tin sốt dẻo, vợ của chủ tịch Lee Seok-du đã qua đời vì đau tim. Hơn nữa họ còn biết được bà này đột ngột qua đời, nhưng cảnh sát không dám điều tra. Nghe đến đây Ma Jong Chan lập tức cảm thấy có điều lạ thường.
Cùng thời điểm này, giáo sư đã lấy lại được một phần ký ức nên quay về phòng thí nghiệm lục lọi hồ sơ. Anh trợ lý phát hiện việc này, ông lo sợ mình sẽ gặp bất trắc nên giao quyển sổ công thức điều chế thuốc giải cho trợ lý. Khi quay đi, giáo sư chạm mặt Lee Seok-du, ký ức của ông đột nhiên tràn về. Vụ tai nạn năm xưa chính là do người em song sinh của Lee Seok-du làm ra, và hắn ta cũng đã đọc được tin tức về Mizan, cùng đó là nhận được tin báo từ thuộc hạ giáo sư vẫn còn sống. Người thuộc hạ này chính là kẻ theo dõi nam chính vào nhiều ngày trước. Hắn còn biết giáo sư đang lẩn trốn tại nhà Mizan. Nghe đến đây, Lee Seok-du vô cùng thích thú. Chuyển cảnh Mizan đang ở đài truyền hình, khi cô bước vào phòng, đồng nghiệp ai nấy đều vỗ tay cổ vũ sự dũng cảm của Mizan. Ngay cả biên kịch Kim Khó ở cũng bắt đầu tôn trọng cô hơn. Mizan vui vẻ chạy đến tìm Ji-hun, cậu đã vào chung công ty thực tập với cô. Thấy hai người nói chuyện vui vẻ, Jong Chan liền nổi cơn ghen. Lúc ngồi uống nước ở canteen, Mizan kinh ngạc khi biết được Ji-hun lại chính là con trai của bạn trai cũ của mình. Khi quay về phòng làm việc, Mizan bỗng nhiên có những triệu chứng lạ, hoa mắt, chóng mặt mặc dù thân nhiệt vẫn bình thường. Mizan về phòng nghỉ nằm co ro một góc. Jong Chan gọi điện cho cô không được nên lo lắng chạy đi tìm. Sau hồi di chuyển thì cuối cùng cũng thấy được cô. Mizan mở đôi mắt mệt mỏi nhìn anh. Jong Chan nói trên thế giới này chỉ có họ là cùng cảnh ngộ, vậy nên anh muốn ở bên bầu bạn với cô. Mizan cũng lấy hết can đảm nói lời tỏ tình chính thức với anh. Họ sẽ mặc kệ mọi thứ mà xác định tình yêu với nhau. Lúc này nhịp tim hai người tăng vọt, vì thế mà họ phải giữ khoảng cách với nhau để tránh thân nhiệt lại tăng lên. Bên phía khác, khi Seong đang nói chuyện với con trai về Mizan, cô suy nghĩ rất lâu mới cho con biết. Mizan chính là tình đầu của bố và cũng là lý do khiến ông ấy mất quyền kiểm soát mà tìm cách bỏ nhà ra đi. Vậy nên con không được thích cô ấy. Biết được chuyện này, Ji-hun ngồi trong căn phòng tối khóc cạn cả nước mắt. Bên phía khác, giáo sư đang đi bộ về nhà thì bị một kẻ lạ mặt bắt cóc. Hắn đưa ông đến một nhà kho thì bịt kín mắt ông lại và đe dọa phải làm cho thử nghiệm kết thúc. Nếu mà ngoan sẽ bị thương, còn nếu mà hư sẽ bị phạt, đó là hắn sẽ làm hại Jong Chan và Mizan. Sau đó người bí ẩn đưa giáo sư về nhà mà không làm hại ông. Một đêm dài mệt mỏi nghĩ suy, giáo sư dường như đã có kế hoạch và quyết định quay lại phòng thí nghiệm. Ông đuổi việc anh trợ lý vì từ giờ ông sẽ đích thân quản lý nơi này. Sáng hôm sau, Mizan dọn đồ sẵn sàng để thực hiện show thực tế của mình. Jong Chan đã đứng đợi cô trước cửa. Vì đã bày tỏ lòng mình với đối phương nên vừa thấy nhau cả hai đã cười vui vẻ. Nam chính đưa cô đến một căn resort có view hồ cực đẹp. Sau đó họ cùng nhau đi khảo sát thực tế, trong khi Mizan lén chụp ảnh vẻ đẹp trai người người của Jong Chan. Lúc này Na Ha-yeong gọi điện đến cho anh, báo cáo khán giả gọi điện cho cô, nói rằng nhận ra giọng nói tố cáo với đài truyền hình chính là giọng của phu nhân Lee Seok-du. Jong Chan lập tức gọi điện báo tin này cho tiến sĩ và cũng được biết giáo sư đã lấy lại được ký ức. Anh vội vã nói với nữ chính mình sẽ quay trở về Seoul, căn dặn cô phải tuyệt đối ở trong phòng này, không được mở cửa cho bất cứ ai và đợi anh quay trở lại. Sau đó Jong Chan lập tức lên đường về đài truyền hình. Trên đường đi anh cũng tiết lộ việc giáo sư còn sống cho Na Ha-yeong nghe. Bên phía giáo sư lúc này ông quyết định rút hết nguồn điện của các khoang ngủ đông khác. Người thần bí đã đe dọa sẽ xiên Jong Chan và Mizan. Họ là đại diện cho thành quả nghiên cứu thuốc giã đông của giáo sư nên ông phải bảo vệ họ. Nhưng may mắn vào phút cuối, nam chính đã kịp chạy đến ngăn giáo sư ngắt nguồn điện. Chính giáo sư khóc lóc nói mọi thứ đã kết thúc, nhưng Jong Chan vẫn kiên quyết cầu xin giáo sư hãy cứu mình và Mizan cùng những người trong khoang đông kia, và tin tưởng ông hoàn toàn có thể làm được. Lúc này Mizan vẫn luôn ở trong phòng lo lắng cho Jong Chan thì ngay sau đó anh đã trở về. Anh không tìm được lòng mình nữa mà đặt lên môi Mizan một nụ hôn nồng cháy. Họ cùng nhau vào phòng tắm xả nước để không bị tăng nhiệt độ, rồi tiếp tục nụ hôn mãnh liệt dưới vòi nước. Lúc này giáo sư đã quay trở về nhà Mizan ẩn trốn. Ông nói chuyện với Nam Tê, hỏi cậu nếu ông có thể phát minh ra thuốc thông minh thì cậu có đồng ý thử nghiệm không. Nhưng Nam Tê từ chối việc đó vì bản thân cậu lúc này chỉ muốn ở bên gia đình. Cậu cũng cảm ơn giáo sư vì đã cứu sống chị gái mình. Nghe những lời từ chàng ngốc này khiến giáo sư càng vững niềm tin hơn về loại thuốc gã đông mình nghiên cứu. Ông tự hứa với lòng rằng sẽ cứu được tất cả mọi người. Hôm sau ở đài truyền hình, Mizan và Jong Chan cứ nhìn nhau cười mãi. Nhưng khi thấy nữ chính thân thiết cùng trai đẹp ít tuổi Ji-hun thì anh liền nổi cơn ghen rồi lập tức tổ chức cuộc họp. Trong cuộc họp, nam nữ chính lén lút nắm tay nhau mà Kim trong bọc lâu ngày cũng phải lòi ra. Vô tình cô nữ đồng nghiệp ngồi bên cạnh đánh rơi bút cúi xuống nhặt thì mắt chữ O mùng chữ A vì tin chấn động này. Chắc tin hẹn hò của hai người sớm muộn gì cũng sẽ được lan truyền khắp tòa soạn. Cùng thời gian này thì cục trưởng đang ngồi nói chuyện với Lee Seok-du và muốn giả vờ thăm dò hắn. Nhưng một con cáo già như hắn thì liền nắm thóp được. Hắn biết có người gọi điện tố cáo cho tòa soạn về giọng nói của phu nhân Lee, nên nhắc nhở muốn cục trưởng không được đưa tin tức này ra với lý do ảnh hưởng thanh danh vợ quá cố. Nếu không ông ta sẽ khiến cho sự nghiệp chính trị của cục trưởng sụp đổ. Lực bất đồng tâm, cục trưởng đành về nói với Na Ha-yeong không được đưa tin tức này ra. Cũng ở tòa soạn lúc này, nam nữ chính đang lén lút hâm nóng tình yêu mặn nồng của mình thì vô tình ông phó giám đốc đi vào. Cả hai liền hú hồn thiên địa tìm góc để núp. Phó giám đốc thì đang gọi điện xin việc ở một tòa soạn khác vì ông ta không muốn tiếp tục làm trâu làm ngựa ở cái tòa soạn này nữa. Ông còn ra sức nói xấu Jong Chan khiến anh nghe mà tức cái lồng ngực muốn đứng lên Innova với ông ta. May mà có Mizan ngăn lại cơn giận dữ đó của anh. Sau khi ra ngoài, Jong Chan lại gặp em trai Jong Suk. Cậu em trai nói cho anh biết em gái đã lấy hết trang sức của mẹ trốn đi cùng người tình. Ngay lập tức hai người anh trai đến tìm em gái. Jong Chan tức giận muốn lao vào đấm tên bạn trai nhưng lại bị em gái ngăn lại. Cô nói mình muốn sống cùng người đàn ông này.
Dù hai anh em nói hết tình thương mến thương khuyên nhủ cô em gái nhưng cô vẫn không thèm để vào tai. Nhưng khi nghe bạn trai nói ngọt một câu duy nhất, cô em gái lập tức đồng ý trở về. Đúng là dù còn trẻ hay khi đã hết xuân xanh thì có hiếu với trai vẫn là chân lý, hai ông anh trai nhìn mà cũng hạn hán lời. Ở đài truyền hình, Mizan dù không tình nguyện nhưng vẫn phải ngồi lại bàn công việc sâu thực tế với Byung Sim. Nhưng khi nói chuyện với ông ta, cô cảm thấy rất ngứa tai nên không bình tĩnh nổi. Sau đó Mizan đến gặp Na Ha Yeong để cảm ơn cô ấy vì đã đưa bài viết của Mizan lên truyền hình giúp nữ chính được mọi người tôn trọng. Cùng lúc này thì Byung Sim cũng gặp con trai ở đài truyền hình, hai người đã ra căn tin nói chuyện. Khi nhắc đến Mizan, thái độ của Ji Hun liền thay đổi, khiến người bố nhận ra ngay, nét mặt ông bỗng trầm lại một nhịp. Sau giờ làm, Mizan cùng Jong Chan đưa em trai đi trượt băng. Nhìn nam tê vui vẻ trên sân trượt, Mizan đứng xem cũng nở nụ cười hạnh phúc. Sau đó cô và tình yêu đời mình cùng vào sân để cùng trượt cùng đứa em ngây thơ. Cả ba người nắm tay nhau, cùng nhau tươi cười rạng rỡ. Sáng hôm sau, chương trình thực tế dựa vào ý tưởng của Mizan đã triển khai. Mọi người bắt đầu lên xe đến điểm quay show. Mizan cũng đặc biệt mời cô bạn thân Kyung ra đi cùng. Khi đến nơi, Kyung ra vô tình hất chiếc khăn gió ấm vào mặt phó đạo diễn khiến ông khó chịu con mụ này. Em trai Jong Suk của nam chính cũng tham gia trên xe bà, bạn thân của nữ chính còn nháy mắt đưa tình, khiến phó đạo diễn nổi hết cả da gà da ốc. Ở show thực tế này, mọi người sẽ quên đi tuổi tác của bản thân, cùng nhau sống theo cảm xúc, đối xử với nhau như bạn bè thời thanh xuân vườn trường. Mọi người vô cùng thích thú bắt đầu công việc cùng ăn và chơi đoán tuổi. Mọi người cũng cùng nhau chơi bóng để chuẩn bị cho một mùa Euro bùng nổ. Tối đến thì ngồi quây quần bên đống lửa hát ca rất vui. Nhìn thấy mọi người thoải mái cảm xúc, cả Jong Chan và Mizan đều cảm thấy cuộc đời này thật sự rất đáng sống. Tối đến là khoảng thời gian riêng của nam nữ chính, hai người đứng bên cầu ngắm cảnh. Họ cảm thấy cuộc đời đúng là vi diệu, nếu không bị đóng băng 20 năm thì bây giờ ở tuổi 52 thì liệu họ có gặp được nhau không? Càng nói họ càng cảm thấy trân trọng cuộc sống và đối phương hơn. Trong lúc này, Na Ha Yeong lại bí mật đi gặp Lee Seok-du. Bất ngờ hơn, cô còn biết tên thật của ông ta là Lee Seok-du, là người em trai song sinh. Ông ta cũng không giấu giếm mà hỏi cô muốn gì. Na Ha Yeong trả lời dứt khoát, cô ta muốn Jong Chan. Lúc này Jong Chan đang ở đài truyền hình để tìm Byung Sim. Lần trước anh mời ông ta tham gia truyền hình thực tế, nên bây giờ đội ngũ của anh đang phải làm việc cật lực, bởi vì ông ta miệng cứ luyên thuyên về tuổi tác và tình yêu. Khi set quay kết thúc, Byung Sim lại tiếp tục hỏi quan hệ của Jong Chan và Mizan. Hết cách, Jong Chan đành ám chỉ mình không thích phụ nữ và luồn tay vào trong áo sờ soạng ngực khiến ông ta sốc vô cùng tận. Sau đó một chuyện lớn đã xảy ra. Lee Seok-du đã tìm được phòng nghiên cứu của giáo sư. Vệ sĩ của hắn đẩy ông sang một bên, vừa thấy các khoang đông hắn ta liền điên cuồng tìm khoang của anh trai. Mà việc này ông đã tiên đoán trước nên giáo sư đã kịp thời chuyển đi nơi khác. Việc này khiến hắn ta tức điên, hỏi ông đã giấu ở đâu. Thuộc hạ của hắn thì chờ lệnh sẵn sàng bóp có bất cứ lúc nào. Dù súng chĩa vào ngay đầu, nhưng giáo sư nhất quyết không hé môi dù chỉ là nửa lời. Cùng lúc này, Jong Chan đang đi trên đường gọi điện cho Mizan thì đột nhiên đầu óc anh quay cuồng, tim đau nhói. Ở viện nghiên cứu, anh tiến sĩ cũng phát hiện ra người dã đông càng ở lâu bên ngoài mà không có thuốc giải thì càng dễ ngừng hô hấp. Anh ta lập tức gọi điện báo cho giáo sư tin này. Giáo sư không nói tình hình ngàn cân treo sợi lông nách của mình hiện tại, mà chỉ bảo tôi sẽ giao hết mọi việc cho anh rồi cúp máy. Jong Chan thì đau tim quằn quại, còn Mizan vô cùng lo lắng cho anh. Cô lập tức chạy theo định vị đi tìm. May mắn Jong Chan đã được người tốt bụng đưa vào bệnh viện. Anh lập tức nhờ bác sĩ gọi cho tiến sĩ. Đồng thời lúc này Na Ha Yeong cũng gọi đến số máy của Jong Chan và biết anh đang ở bệnh viện nên lập tức chạy đến. Khi đến nơi, cô đụng mặt Mizan ở trong phòng bệnh. Bên trong phòng bệnh, tiến sĩ đã nói cho nam chính biết protein trong cơ thể họ hoạt động ở nhiệt độ thấp nên bị biến đổi và độc tính hóa. Khi biết Mizan cũng sẽ gặp trường hợp tương tự vậy khiến nam chính vô cùng lo lắng. Lúc này Mizan cũng chạy đến. Nam chính nhìn cổ tay chuyển sang màu xanh của cô là biểu hiện rõ nhất cho di chứng sắp biến đổi. Tiến sĩ nói giáo sư đã biến mất nhưng ông có để lại sổ tay thuốc giải, anh tiến sĩ đang nghiên cứu nó. Jong Chan lo lắng muốn chạy đi tìm giáo sư nhưng đã được Mizan khuyên ngăn. Khi tiến sĩ ra ngoài thì bị Na Ha Yeong gọi lại nói chuyện. Biết Jong Chan và Mizan đang nguy hiểm đến tính mạng nếu không tìm được giáo sư. Cô ta lập tức hỏi Lee Seok-du thật đang ở đâu. Tiến sĩ kinh ngạc vì sao cô ta biết chuyện này thì cô ta lại nói Jong Chan tiết lộ với mình. Nhưng tiến sĩ vẫn cứ phải gọi là quách tỉnh và không tiết lộ tung tích về ông ấy cho cô ta nghe. Về đến nhà, Mizan soi gương rồi nhìn vết tích trên cổ mình rồi bắt đầu lo lắng. Cô không muốn từ giã cõi đời khi vừa có được tình yêu. Mizan liền mở máy tính viết lại chuyện tình hệt như cổ tích của mình và Jong Chan. Viết được vài dòng thì cô không kìm được lòng mình mà vội đi ra ngoài để tìm người mình thương. Vừa di chuyển được vài bước thì anh đã xuất hiện trước mắt cô. Hai người cùng nhau đi uống rượu, hai người cùng nhau nói hết lo lắng tâm tư trong lòng. Mizan tự trách vì không thể giúp gì cho người mình yêu, nhưng sau đó cô lại quay sang trách Ma Jong Chan đã xuất hiện trong cuộc đời cô và khiến cô yêu anh sâu đậm như vậy. Nam chính thở dài không biết trả lời làm sao với tính tình thay đổi của người yêu. Mizan bỏ đi, anh vội vã chạy theo nói với cô, chúng ta sẽ không chớt như thế, nhất định sẽ có cách khác, miễn là cùng nhau đồng lòng vượt qua. Sau đó nam chính cùng tiến sĩ chạy đến phòng thí nghiệm thì đã thấy nơi đây bị phá tan tành, biết chắc giáo sư đã gặp nguy. Cùng lúc này Na Ha Yeong cũng đến gặp Lee Seok-du, ông ta ra lệnh cho cô phải mau chóng tìm được anh trai mình. Na Ha Yeong không muốn trở thành thuộc hạ nghe lời ông ta, nhưng hắn lại lấy tính mạng Jong Chan ra uy hiếp. Sáng hôm sau, nam chính đã ra sân bay đón con trai của Lee Seok-du. Thật sự Lee Seok-du biết tin cũng sai người đuổi theo xe nam chính.
anh liền dùng tay lái quá nhanh quá nguy hiểm của mình và sự yểm hộ của em rể mà cắt đuôi được bọn chúng, thành công đưa Trung Thu đến phòng bệnh của bố. Ở ngoài xe nhìn cơ thể của mình biến đổi, nam chính lập tức gọi điện hỏi thăm tình hình của nữ chính. Sau đó anh đến tìm Lee Seok-du giao dịch, nam chính muốn cứu giáo sư, đổi lại anh sẽ giao anh trai của ông ta ra. Nhưng ông ta đâu dễ mắc câu, nam chính đành quay lại chỗ làm. Thấy Mi-jan vẫn thân thiết với Ji-hun, cơn ghen trong lòng anh lại nổi lên, kéo cô sang một bên nói chuyện. Hai người nhìn những vết bầm xanh trên cơ thể của đối phương mà vô cùng xót xa. Sau đó nam chính đến dò hỏi cục trưởng xem ông ta có biết gì không. Nhưng nghe anh nói mà mặt ông ta đần thối ra, không biết giáo sư là ai hay anh em sinh đôi nhà họ Lee kia là ai. Biết được đáp án mình muốn nên nam chính bỏ đi. Anh dẫn Mi-jan đến gặp tiến sĩ vì triệu chứng trên người họ ngày càng lan rộng rõ rệt. Tiến sĩ cho biết thuốc giã đông mà giáo sư tiêm vào người họ chỉ là thuốc giải tạm thời, có hiệu lực trong vòng 48 giờ mà thôi. Càng nghĩ Jong Chan càng lo lắng nên lập tức lái xe đến tìm Na Ha Yeong, hỏi cô ta vì sao muốn biết phòng bệnh của Lee Seok-du thật. Cô không trả lời vấn đề này mà thay vào đó lại nói bản thân đã già nhưng tình yêu với anh vẫn còn đó. Điều này hàng ngày dày vò tâm trí cô. Sau khi Jong Chan đi, Na Ha Yeong lập tức gọi điện cho Lee Seok-du. Cô đe dọa ông ta nếu không thả giáo sư thì sẽ cho phát toàn bộ tin tức độc quyền về ông ta. Nhưng cáo già Lee Seok-du lại phát đoạn ghi âm giao dịch giữa cô và hắn, dọa sẽ gửi đoạn ghi âm này cho nam chính, biết rằng cô muốn Mi-jan phải quay lại khoang ngủ đông. Đến lúc đó anh sẽ không muốn nhìn mặt cô nữa. Nghe những lời của hắn ta khiến Na Ha Yeong câm nín. Trong lúc mọi chuyện đang căng thẳng thì các nhân vật phụ khác đang gian díu díu mập mờ với nhau. Ông phó giám đốc và bạn thân của nữ chính đã tiến tới mối quan hệ yêu đương sau nhiều lần gặp nhau như chó với mèo. Sợ chuyện họ yêu nhau bị lộ nên hay tìm chỗ kín đáo để bí mật hò hẹn. Phó giám đốc còn nói cho người yêu biết kẻ tung tin Mi-jan là người đóng băng chính là cô bạn thân còn lại. Vừa nhắc thì cô ấy gọi đến, không thèm giải thích nhiều. Cô bạn thân lập tức chửi Seong một trận vì dám đâm sau lưng Mi-jan rồi cúp máy luôn, khiến cô bạn không hiểu chuyện gì. Nhưng thật ra không phải là do cô ấy đăng mà máy tính của cô ở tiệm cà phê đã bị người ta hack. Quay về với Na Ha Yeong, sau một hồi đấu tranh tâm lý cô quyết định gọi điện cho Jong Chan biết Seok-du đã biết cảnh sát không còn bảo vệ tiến sĩ nữa nên đã sai người đến viện nghiên cứu muốn trừ khử anh ấy. Nam chính lập tức gọi điện cho em rể cảnh sát đến đó chi viện và đích thân anh cũng sẽ đến cùng. Lúc này ở viện nghiên cứu xuất hiện một kẻ lạ mặt trên tay cầm hàng nóng để truy tìm tiến sĩ. Rất may cậu em rể đã đưa người đến kịp khiến hắn rén mà phải rút lui. Mi-jan cũng đang ở cạnh tiến sĩ cùng nghiên cứu thuốc giải. Khi Mi-jan vô tình lật một trang sách và nói ra từ M34 thì đột nhiên tiến sĩ nhớ đến cuộc điện thoại cuối cùng của giáo sư. Ông cũng nhắc đến chữ M và số 34 bí ẩn. Anh vội lấy sách xem thì mới vỡ lẽ giáo sư đã gợi ý cho anh liều thuốc giải. Bên phía khác ở gia đình Yang Seong, cô đang ra sức cấm cản hai bố con không được thích Mi-jan nữa. Ông bố biết con trai thích tình đầu của mình, so với tình đầu thì con trai quan trọng hơn nên ông đã nhường một bước. Ji-hun nghe vậy vui ra mặt, quyết định mai sẽ tỏ tình với cô ấy. Nghe vậy ông bố bắt đầu hối hận cấm cậu không được thích Mi-jan nữa. Đến nước này Seong đành lật tấm bài cuối, cô tiết lộ sự thật Mi-jan đã có người yêu khiến hai bố con nghe mà như sét đánh ngang tai. Ở viện nghiên cứu tiến sĩ đã thành công chế ra thuốc giải ở những bước đầu. Jong Chan thấy vậy cũng bớt lo lắng, anh dẫn nữ chính về nhà trước. Về đến nhà Mi-jan bồn chồn nhớ lại vừa nãy tiến sĩ nói với cô, thuốc này phải có người thử trước để xem kết quả thế nào. Và tất nhiên không thể để Jong Chan gặp nguy nên nữ chính đã đồng ý thử trước. Sáng hôm sau nhận được tin Mi-jan đã thử thuốc, Jong Chan lo lắng lập tức chạy đến đó. May mắn đã tiêm được 2 tiếng, tình trạng của Mi-jan dù mệt mỏi nhưng cũng không phải là nguy kịch, chứng tỏ thuốc có thể sẽ thành công nên cô mới an tâm để Jong Chan tiêm cùng. Hai người nắm chặt lấy bàn tay nhau, hy vọng về một tương lai tươi sáng đang chờ đợi bọn họ. Sáng hôm sau cả hai rạng rỡ cùng xuất hiện ở công ty, những vết bầm xanh trên cơ thể của họ cũng đã biến mất. Trong cuộc họp về show truyền hình thực tế, phó giám đốc đã tuyên dương ý tưởng của Mi-jan, đồng thời cũng cảnh báo nhân viên không được để lộ chuyện hẹn hò vì sẽ dễ bị cộng đồng mạng cà khịa. Nghe đến đây mọi người lập tức quay ra nhìn Mi-jan khiến cô đầy ngượng ngùng. Đợi mọi người đi hết, cậu em Ji-hun đau lòng muốn xác nhận lại với Mi-jan lần nữa. Có phải cô đã có người yêu? Nhận được câu trả lời khẳng định từ cô. Cậu bé nói chắc như đinh đóng cột rằng bản thân mình sẽ đợi cô đến khi nào Mi-jan chia tay người yêu thì có thể chọn cậu. Bởi ta nói khi yêu thì đâu có ai mà bình thường đâu quý vị. Buổi phát sóng trực tiếp của show thực tế cũng diễn ra. Mọi người trong công ty đều kéo nhau ra sảnh xem TV chiếu lại những cảnh vui vẻ của họ khiến ai cũng háo hức. Bỗng nhiên lại chuyển sang cảnh xe nổ và cảnh phòng thí nghiệm đông lạnh. Tất cả là do chính là Jong Chan cho phát sóng, anh còn chỉ đích danh Lee Seok-du. Ông ta chắc chắn có liên quan đến những chuyện gần đây. Seok-du ở nhà cũng rất sốc khi xem được chương trình này. Sau đó TV bất ngờ chuyển sang cảnh Lee Seok-du thật đang ở phòng bệnh. Ai nấy đều rất sốc, còn tên giả mạo thì phát điên, cũng vì việc tự ý thay đổi nội dung phát sóng nên Jong Chan phải chịu kỷ luật trước hội đồng. Anh chấp nhận chịu toàn bộ trách nhiệm về mình. Sau đó Jong Chan đến gặp cục trưởng. Anh mong nếu cảnh sát có hỏi thì ông hãy nói ra toàn bộ sự thật, khiến cục trưởng và phó đạo diễn khóc thét. Phía khác ở tập đoàn lớn, một cuộc họp khẩn được diễn ra. Vì tin tức bùng nổ sáng nay khiến các cổ đông mất niềm tin, khi Lee Seok-du đến ông ta bình tĩnh nói đó là tin giả. Các cổ đông thay nhau đòi ông phải đưa ra bằng chứng để chứng minh. Hắn ta liền nói lật lại, vậy có ai có thể đưa ra bằng chứng về việc tôi là giả mạo không? Lúc này Lee Seok-du thật được con trai đẩy vào trong sự kinh ngạc của cổ đông. Ấy thế mà tên pha ke này vẫn còn muốn lèo mép, ông ta nói đây là em trai song sinh của mình.
Đứa con trai lập tức phản bác, các cổ đông xôn xao không biết nên tin ai thì một cổ đông già đứng dậy, yêu cầu hai người nói ra lời tâm sự với ông ta vào hàng chục trước và tất nhiên là chỉ có người thật nói được. Cảnh sát lập tức ập vào bắt tên giả mạo đi và cũng cứu được giáo sư. Sự thật được phơi bày, Na Ha-yeong vì có qua lại với tên pha ke ấy nên cũng bị thanh tra sờ gáy. Đoạn ghi âm kia cũng bị tìm thấy, ra khỏi phòng thanh tra Na Ha-yeong xấu hổ không dám nhìn Jong Chan mà bỏ đi luôn. Mọi chuyện đã kết thúc êm đẹp, lên trên đài truyền hình nam nữ chính lại tiếp tục viết thư tình cho nhau. Sau giờ làm còn trốn vào một phòng riêng hôn má để tăng thêm vị ngọt cho tình yêu của họ. Nhưng khi Jong Chan muốn tiến đến ôm Mi-jan thì nhịp tim của hai người tăng lên, đồng hồ báo động buộc họ phải tách ra. Sau khi ra ngoài thì bị đồng nghiệp bắt được họ hú hét, còn nam nữ chính thì bỏ chạy. Ở phòng giám đốc, cục trưởng đang đau lòng khóc cạn cả nước mắt vì người giúp ông tiến vào giới chính trị lại là kẻ giả mạo. Mọi công sức trước giờ đều đổ sông đổ bể, Jong Chan đi và nộp đơn từ chức. Ai cũng không thể ngăn được anh bước đi. Nam chính bàn bạc với nữ chính họ sẽ nghỉ việc ở đây rồi về nhà lập một kênh YouTube. Như thế có thể làm chủ thời gian và làm chủ cho tình yêu của họ mà không bị ai soi mói gièm pha. Dù vậy thì Mi-jan quá đam mê với công việc nên cô không chịu nghỉ việc ở đây. Ngoài ra nơi này còn một cậu thanh niên trẻ thích Mi-jan. Jong Chan đột nhiên trở nên lo lắng. Phó đạo diễn khi nghe Jong Chan nghỉ việc liền vui vẻ dọn đồ giúp. Anh bưng luôn thùng đồ về nhà Jong Chan, anh mệt mỏi ngã lưng ra sofa ngủ. Chương trình truyền hình thực tế rất được mọi người đón nhận. Byung Sim cũng vô cùng vui sướng khi mình được lên TV. Show thực tế gặt hái được thành công ngoài mong đợi và trở thành chương trình có lượt xem cao nhất xứ sở Kim Chi. Khắp các mặt báo đều đưa tin khen ngợi. Bữa sáng đầu tiên cho ngày thất nghiệp của Jong Chan khiến cả nhà lo lắng. Cô cháu gái hỏi anh muốn quay YouTube về chủ đề gì thì Jong Chan vẫn chưa xác định được, nên đành đến công ty xem tình hình Mi-jan thế nào vì biết tin cô đang đi cùng thực tập sinh đẹp trai. Lúc về tòa soạn hai người chạm mặt Jong Chan. Thấy vậy anh ghen nổ mắt trách Mi-jan không nghe điện thoại rồi quay sang mắng cả Ji Hun lý do gì mà lại đẹp trai như thế. Mi-jan đành phải kéo anh qua một bên để giảng thuyết nhân sinh. Cô cà khịa anh 52 tuổi rồi còn đi ghen với con nít, anh cũng chẳng vừa nói cô là bà thím đòi ăn thịt cừu non. Cả hai bản tánh hơn thua không ai chịu thua ai. Cặp đôi phó giám đốc và bà bạn thân cũng vô cùng tình tứ cùng nhau đi ăn thịt sườn. Ở nhà Jong Chan thì bị giáo sư phát hiện, ông nhận ra phó đạo diễn là anh quay phim năm xưa liền đến trước mặt mỉm cười. Phó đạo diễn cũng nhận ra vị giáo sư năm ấy. Bữa ăn thứ hai sau khi thất nghiệp của Jong Chan tiếp tục bị cả nhà bảo anh năm nay đã 52 tuổi, chưa vợ chưa con đã đành, giờ còn không có việc thì làm nên cơm cháo gì. Sắp tới cái nhà này sẽ sửa nên mọi người sẽ ra ngoài sống một thời gian. Nhắc rằng anh muốn đi đâu thì đi, cô cháu gái nói ông bác này làm gì có bạn mà đi ở ké. Nghe lời này làm trái tim nam chính nhói đau, có lẽ tan vỡ là như thế đấy. Cặp đôi tan vỡ, Seong và chồng cũng đã hoàn thành thủ tục ly hôn để đường ai nấy đi. Sau khi trở về quán cà phê, Seong liền bị bạn thân chất vấn tại sao lại hại Mi-jan. Seong ra sức giải thích mình không làm chuyện bỉ ổi đó, nhưng cô bạn không tin. Lúc này nam chính đang ra ngoài hẹn hò cùng Mi-jan nói cho cô nghe tình hình của mình. Thì Mi-jan liền gợi ý căn gác mái nhà mình còn trống nên anh cũng không lòng vòng về nhà khăn gói quả mướp rồi xin ba mẹ cô cho ở ké. Ba mẹ Mi-jan vui ra mặt lập tức đồng ý ngay. Vì con gái họ năm nay cũng 44 tuổi rồi, không nhanh chóng tìm đối tượng thì đợi đến bao giờ nữa. Mi-jan cũng dẫn anh lên xem phòng, vì tiến sĩ cũng đang ở đây nên hai người ngồi lại nói chuyện. Giáo sư căn dặn Jong Chan phải giữ gìn sức khỏe. Nam chính hỏi ông khi nào cơ thể họ mới quay về như cũ, giáo sư trả lời sẽ nhanh thôi. Tối hôm đó dù ở chung một nhà nhưng còn ba mẹ nữ chính nên hai người chỉ có thể nhắn tin yêu đương qua điện thoại. Không nhịn được nữa, Mi-jan liền phi lên phòng Jong Chan, lấy cớ là hỏi thăm tình hình khi chuyển vào phòng mới. Nhưng thật ra là đã nhớ người yêu đến phát điên mất rồi. Hai người cũng chẳng e thẹn gì nữa mà trao cho nhau một nụ hôn, do vậy mà nhiệt độ cơ thể tăng lên. Cả hai đã đến phòng tắm hơi điều chỉnh nhiệt độ ở mức thấp nhất để họ có thể thoải mái ở bên nhau. Sáng hôm sau, vụ án giả mạo của tập đoàn lớn đã được đưa vào tổ trọng án. Ở nhà, Mi-jan trang điểm đẹp đẽ để chuẩn bị đi làm. Jong Chan ngồi dưới nhà đợi cô thì nghe cậu em nam T nói nhớ Byung Sim từng sống ở đây, khiến nam chính cảm thấy vị thế anh rể của mình bị đe dọa. Sau đó anh cùng với nữ chính đi đến công ty dù bản thân đã nghỉ việc, nhưng anh vẫn muốn đem máy tính lên đây để lập tài khoản YouTube, còn kéo theo trợ lý quay phim năm xưa cùng làm việc riêng với mình. Anh trợ lý cũng tiết lộ cho nam chính biết năm xưa không phải Na Ha-yeong không đi tìm anh mà không có ai giúp cô ấy. Một mình cô ấy cố gắng trong vô vọng. Biết chuyện, Jong Chan lập tức gọi điện gặp mặt Na Ha-yeong. Anh hỏi cô ấy vì sao khi anh hiểu lầm mà không giải thích. Thật ra chính sự hiểu lầm rằng mình bị bạn gái bỏ rơi mới khiến khoảng cách của Jong Chan với Na Ha-yeong cách xa. Nhưng cô không muốn anh tha thứ cho mình, bởi vì cô cũng từng nghe theo lời cục trưởng đổ hết tội lên đầu anh. Thế nên bây giờ cô cho rằng đây là cái giá phải trả thích đáng cho mình. Na Ha-yeong cũng sẽ không làm phiền đến Jong Chan nữa. Thế nhưng cảnh hai người ôm nhau tạm biệt lại bị Mi-jan chứng kiến. Vì đó là cô người yêu hiểu lầm, sau đó liền tìm bạn thân mượn rượu giải sầu. Hai cô bạn thân được đà liền trở thành quân sư tình yêu, nói đàn ông trên thế gian này sẽ không thể quên được mối tình đầu. Thế nên bây giờ cắt đứt quan hệ với anh ta luôn còn kịp. Jong Chan ở nhà đợi mãi không thấy Mi-jan về, điện thoại thì không nghe máy khiến anh rất sốt ruột. Thế nhưng khi cậu em trai gọi điện, Mi-jan nghe máy ngay khiến Jong Chan tủi thân vô cùng. Rồi anh liền gọi cho cô ấy thì không hề được cô bắt máy. Nửa đêm Mi-jan mới về nhà, trên đường đi cô bị một kẻ lạ mặt bám đuôi. May mắn cô chạy kịp về đến ngõ cũng là lúc Jong Chan xuất hiện. Tên bịt mặt bí ẩn đành bỏ đi nhưng cô không nói chuyện này cho anh biết vì vẫn còn giận.
Chan vẫn ngây thơ không hiểu vì sao bạn gái lại khó ở như vậy. Sáng hôm sau ở công ty, Mizan không thể tập trung làm nổi, cô lên mạng tra thông tin về Na Ha-yeong. Không tra thì thôi, tra rồi càng cảm thấy bản thân mình không bằng cô ấy. Chan không biết bạn gái bị làm sao nên tìm cô hỏi thẳng. Mizan cũng nói hôm qua đã nhìn thấy hai người trên sân thượng. Chan đã giải thích mọi chuyện cho Mizan nghe. Đồng thời anh cũng lưu lại tên danh bạ của hai người, gọi cô là bà nội mình mới khiến Mizan tha thứ. Mối đe dọa uy hiếp trực tiếp đến tính mạng nam nữ chính còn có thêm tên sát thủ của Lee Seok-du. Hắn ta luôn trực chờ thời cơ để xiên nam nữ chính. Quay lại đài truyền hình, nhà đầu tư lớn đột nhiên tìm đến nữ chính. Anh kể mình yêu một cô gái nhưng cô ấy đang bị bệnh nặng, thế nên hai người họ muốn cùng đóng băng. Đợi kỹ thuật tương lai tiên tiến sẽ cứu cô bạn gái kia, anh muốn hỏi Mizan ở trong khoang đông đó có thoải mái không. Nữ chính trả lời không lạnh đâu, rồi hỏi vì sao anh lại muốn đóng băng cùng cô ấy. Chàng trai nói mình muốn sống cùng thời gian với người yêu, điều này làm Mizan nhớ đến nam chính. Cuộc tình của họ đúng là kỳ tích, cả nhà nam chính biết anh có bạn gái liền yêu cầu dẫn về ra mắt. Ngồi trước gia đình Chan, Mizan vô cùng lo lắng. Lúc đầu mẹ Chan tỏ vẻ khó chịu để làm khó thử thách Mizan, nhưng cô lại dùng cách nói chuyện vào 20 năm trước chọc cho cả nhà cười, từ đó qua được ải mẹ chồng. Chan chở người yêu về nhà khen cô khéo miệng từ lúc nào thế. Về đến nhà họ đợi cả nhà ngủ rồi lén lút chạy lên ngủ chung một phòng trông ngây ngô hạnh phúc vô cùng tận. Hôm sau ở công ty, Ji-hun muốn được làm trợ lý quay YouTube cùng Chan. Họ phỏng vấn một loạt người, câu hỏi vì sao lại muốn thử một lần được đóng băng. Nhưng tất cả bọn họ đều có chung một lý do là chán ghét thực tại và muốn trốn tránh thời gian. Các câu trả lời đó đều khiến nam chính không hề ưng ý và đánh trượt hết. Phỏng vấn cuối là một cặp vợ chồng, con trai họ mắc bệnh ung thư nhưng thuốc trị ung thư hiện giờ vẫn chưa có. Họ muốn đóng băng để cứu mạng đứa trẻ, dù biết sẽ phải xa con và đánh mất những kỷ niệm quý giá. Chan hiểu rõ sự khó khăn khi phải lựa chọn giữa mạng sống và thời gian bên cạnh người thân, nhưng anh hứa sẽ giúp họ. Ở công ty, Mizan đang vui vẻ nhắn tin cho người yêu thì một chiếc mô tô muốn đâm cô. May mắn Ha-yeong hét lên cảnh báo Mizan mới tránh được. Biết tin bạn gái gặp nạn, Chan lập tức chở cô đi ăn kem và tặng cô máy kích điện, gặp thằng nào hay ra rẻ thì cứ một kích. Lúc này ở phòng nghiên cứu, giáo sư cuối cùng cũng chế thành công thuốc giải. Ông kích động gọi điện báo tin này cho nam chính. Họ sắp được cứu rồi, nam chính liền lấy ra bộ đồng hồ đôi tặng Mizan. Cô cũng hứa vào năm 30 tuổi sẽ gả cho anh. Sáng hôm sau là thời khắc định mệnh, giáo sư bắt đầu tiêm vào cơ thể Chan thuốc giải. Chiếc máy quay của Ji-hun, tim anh đột nhiên đông cứng, đau nhói, hô hấp trở nên khó khăn. Cùng lúc này Mizan cũng gặp nguy, tên sát thủ giả danh thành cảnh sát hạ gục cậu em rể rồi đến gõ cửa tìm nữ chính. Bên phía nam chính, anh đã trở lại trạng thái bình thường nhưng cần thử nghiệm thuốc thêm 3 ngày nữa mới xong. Mizan cũng lấy kích điện dí vào cổ tên sát thủ rồi lái xe bỏ chạy. Cô đã đến sở cảnh sát tạm thời an toàn, cậu em rể cũng bị nhát dao đâm nhưng may rằng không nguy hiểm tới tính mạng. Ở đài truyền hình, Na Ha-yeong khi biết tin tên sát thủ đã hành động thì cô cũng sẵn sàng ra sức trợ giúp. Cảnh sát còn phát tán in tư của tên sát thủ này cho toàn giới báo chí. Ở nhà, Mizan đã nấu cháo cho Chan ăn, cô lo lắng và trách anh vì đã lén đi thử thuốc trước. Anh thì cũng liền nói lại cô rằng bị tên sát thủ uy hiếp mà lại giấu anh. Mizan nghe thế thì liền lôi ra bình xịt cay, rồi cô an ủi anh đừng lo vì nếu kẻ đó đến một lần nữa cô sẽ phá đôi mắt hắn. Cơ thể của Chan đang rất yếu do tác dụng thuốc, nhưng qua ngày hôm sau anh đã cảm thấy khá hơn, nhịp tim cũng tăng dần đều lại. Đến chỗ làm nhịp tim của anh lại tăng 1 độ nữa, máy lạnh cũng phải giảm xuống. Chan lập tức ngồi vào máy quay nói lại tình hình của mình qua mỗi giai đoạn một cách kỹ lưỡng. Sau đó anh vội vã chạy đi khoe kỳ tích này với Mizan, cô vô cùng mừng rỡ. Sáng hôm sau Chan còn ra ngoài chạy bộ và quả nhiên nhịp tim của anh không hề tăng hay cảm thấy khó chịu gì nữa. Có lẽ họ sắp quay trở lại làm người bình thường được rồi. Nam nữ chính cùng nhau đi tắm hơi nhưng họ phải cách một lớp kính vì cô ở phòng lạnh còn anh ở phòng nóng. Không nhịn được, nam chính liền trùm chăn bông để sang ngồi cạnh bạn gái. Sau đó anh đạp xe chở cô đi ngắm phố, cuối cùng họ cũng có thể hẹn hò như cặp đôi khác rồi. Rất nhanh đến lần tiêm thuốc thứ hai, tiêm xong về nhà Chan bị nóng sốt dữ dội. Sau một giấc ngủ say thì trạng thái của anh đã tốt hơn và kỳ tích cũng xảy ra, nhiệt độ cơ thể anh đã trở về bình thường. Anh vui vẻ lập tức gọi điện báo tin tốt này cho Mizan. Cả nhà vui vẻ khi anh trai mình đã trở về làm người bình thường. Nam chính cũng chia sẻ tin tức này cho gia đình Mizan, mọi người đều vô cùng cảm động vì con gái họ sắp được cứu rồi. Hôm nay nam chính đích thân lên phim trường xem bạn gái chỉ huy, nhưng không hề nhận ra phía trong đám đông ấy là một tên sát thủ luôn rình rập chờ thời cơ hãm hại nam chính. Mizan bằng giác quan của mình đã phát hiện thì liền chạy đến đỡ thay anh một dao. Còn tên khốn ấy cũng nhanh trí mà bỏ chạy. Mizan được đưa đến bệnh viện với tình trạng mất rất nhiều máu. Giờ cô đang ở trong cái thế tiến thoái lưỡng nan, vì nếu có phẫu thuật thì sinh mạng của cô cũng cực kỳ nguy hiểm. Giờ dù chọn lựa thế nào thì kết quả cũng chỉ có một. Mẹ của nữ chính nghe thế thì thế giới như sụp đổ. Giờ mọi người chỉ có thể đưa ra lựa chọn, đó là đưa Mizan vào khoang đông lạnh một lần nữa, chờ đợi chế ra thuốc giải có hiệu lực cấp tốc thì mới cứu được cô. Thiếu đi người mình yêu thương, cuộc sống của nam chính dường như chững lại một nhịp. Anh quyết định chuyển đến nhà nữ chính sống để bù đắp thiếu sót cho gia đình cô, và cũng là để bản thân vơi đi nỗi nhớ. Ở phòng thí nghiệm, giáo sư và tiến sĩ cũng đang cố gắng hết mình cứu Mizan. Khoảng thời gian thiếu vắng Mizan thì Chan cũng đã ở bên và chăm sóc gia đình thay cô. Na Ha-yeong cũng quyết định nghỉ việc ở đài truyền hình. Byung Sim cũng nghỉ làm giáo viên chuyển qua làm bác sĩ tâm lý. Còn ông cục trưởng thì bị cắt chức vì quản lý xà lơ.
Dong Chan quay trở lại đài truyền hình làm việc vì anh muốn thực hiện nốt ước mơ của bạn gái. Cậu em trai Nam Tê thì trở thành đầu bếp bánh ngọt theo đúng sở thích của cậu. Mối quan hệ của cặp đôi Na Ha Yeong và anh tiến sĩ cũng bắt đầu đơm hoa kết trái. 3 năm cứ thế dòng dã trôi qua vô thường thế đấy. Thử nghiệm lâm sàng cũng bước vào giai đoạn cuối, lần này nếu thành công sẽ giúp Mi-jan tỉnh lại. Mà Dong Chan cũng đích thân đến xem để có thể chứng kiến người mình yêu trở lại. Nhưng lúc này cô vẫn chưa có tiến triển gì cả, anh đành quay trở lại nơi làm việc. Vừa đến công ty lại nhận được cuộc gọi của giáo sư thông báo rằng thử nghiệm đã thành công và Mi-jan sẽ tỉnh trong 24 giờ tới. Dong Chan sốt sắng báo tin vui này cho gia đình của Mi-jan biết. Mọi người sau đó xôm tụ cùng đến phòng thí nghiệm để chờ đợi kỳ tích xảy ra. Trước khi tỉnh, Mi-jan còn phải trải qua cuộc thí nghiệm trước đó chưa thể hoàn thành. Các y bác sĩ giỏi nhất của bệnh viện thực hiện ca phẫu thuật này cho cô. Trải qua một lúc thì một bác sĩ đi ra báo thông tin cho họ biết rằng cuộc phẫu thuật đã khiến thời gian tỉnh lại của Mi-jan sẽ lâu hơn dự kiến ban đầu đề ra. Mọi người nghe tin tinh thần lẫn sức khỏe đều suy sụp tột cùng. Mi-jan được chuyển vào phòng chăm sóc đặc biệt, ngón tay cô cử động trở lại. Y tá vội báo cho bác sĩ nhưng khi bác sĩ vào xem tình hình thì lại hốt hoảng không biết làm gì. Gọi giáo sư đến vì thân nhiệt của Mi-jan giảm mạnh, giáo sư tiêm thuốc cho cô mong kỳ tích có thể xảy ra. Ở nhà, mẹ nữ chính đau lòng dọn đồ của Dong Chan, muốn đuổi anh đi vì bà không muốn anh chôn vùi tuổi trẻ ở nơi này và cảm thấy tội lỗi với căn nhà này nữa. Dong Chan về thấy vậy thì nhất quyết không chịu rời đi. Anh đã nhận mẹ Mi-jan là mẹ mình rồi. Tối đó bằng tình yêu chân thành của mình, anh cảm nhận được người mình yêu sẽ khỏe mạnh trở lại, nên gọi điện cho giáo sư cùng đến bệnh viện. Quả thực đúng như cảm nhận của anh và có lẽ ông trời không đối đãi bất công với người tốt. Trong ca phẫu thuật cuối, thân nhiệt của Mi-jan đã quay về bình thường và sức khỏe dần ổn định lại. Giáo sư gọi báo tin này cho mẹ Mi-jan, bà nghe tin con gái sắp tỉnh lại mà khóc cạn cả nước mắt. Tối hôm đó bầu trời rơi đầy tuyết của cái lạnh của mùa đông, dù vậy khi trái tim có người trong lòng thì sẽ sưởi ấm sự lạnh lẽo đó. Dong Chan và Mi-jan cuối cùng cũng gặp lại nhau sau 3 năm ròng rã, họ tươi cười rồi lao vào ôm nhau, buông bỏ đi hết những nhớ thương, những tiêu cực, những bất hạnh vì giờ họ đã có nhau rồi. Sáng sớm tinh mơ, mọi thứ giờ đây đã quay về quỹ đạo vốn có của nó. Dong Chan hăng hái cho công việc, Mi-jan cũng ở bên đồng hành cùng anh. Tan làm, Dong Chan lập tức chở Mi-jan về nhà gặp mẹ anh. Khi bà hỏi cô có muốn làm đám cưới chưa, thì Mi-jan liền từ chối khiến Dong Chan giận dỗi. Mi-jan muốn ra nước ngoài học để trở thành một nhà sản xuất truyền hình, nhưng Dong Chan lúc này là muốn cưới vợ dữ lắm rồi. Mẹ anh liền đưa ra ý tưởng hay là hai đứa cứ kết hôn rồi sinh con rồi đưa con cho em gái nuôi, rồi cả hai cùng ra nước ngoài du học. Cô em gái nghe cái giáo án quỷ ma vậy liền dãy đành đạch. Cả nhà loạn hết lên nên Dong Chan đành đưa Mi-jan về. Trước khi cô vào nhà, anh đã tặng cô quyển nhật ký mình viết vào 3 năm mà cô đã bất tỉnh. Lên đến phòng, Mi-jan lập tức mở ra đọc những lời tự sự chân thành, những dòng chữ nguệch ngoạc làm cho cảm động. Khi biết tin Mi-jan quay về, Na Ha Yeong cũng vui vẻ trở về công ty làm. Hai người gặp nhau và vui vẻ chào hỏi nhau làm đôi bạn cùng tiến trong công việc. Dong Chan cũng đã tìm ra cách giải quyết cho tình duyên của hai người họ. Đó chính là anh sẽ cùng người mình yêu đi du học nâng cao trí tuệ, cùng đó là phát triển kênh YouTube với chủ đề là vlog cuộc sống của họ. Hiện tại cả hai đều vô cùng hạnh phúc với cuộc sống đã chọn, thế mới nói cuộc đời đúng thật vi diệu. Người ta thường nói bất kỳ mối quan hệ nào đó tồn tại thì chắc chắn đó là duyên, nhưng ở bên nhau được hay không thì còn chờ ở phận. Và có lẽ nam chính và nữ chính ngày hôm nay không chỉ đến với nhau vì cái duyên mà còn ở cùng nhau vì chữ phận. Được rồi, bộ phim đến đây là kết thúc. Các bạn bỏ ra 3 giây đăng ký kênh để ủng hộ chúng mình nha. Cảm ơn các bạn đã đón xem kênh của chúng mình. Hẹn gặp lại mọi người trong bộ phim tiếp theo. Tập hôm nay đến đây là hết mất rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Còn giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.